Thiên linh linh, địa linh linh. Thái thượng lão quân, mau hiển linh, bài vị Lạc Vân Khanh. Hoàng thượng, không phải ngoài ý muốn. Vương phi bị người ta hại. Người đang nói bậy bạ gì đó. Hoàng hậu đã nói rồi, rõ ràng là ngoài ý muốn. Vương gia, Thanh Nhi nàng ta không phải là điên rồi chứ? Mau cho người đuổi nàng ta xuống đi, còn không mau lôi nàng ta đi. Dạ. Vương phi, nếu người trên trời có linh, nhất định phải quay lại báo thù. Đi. Lão Lạc, người đang trách trẫm sao? Nhất định là Vương phi hiển linh rồi. Nàng ấy quay lại báo thù rồi. Các ngươi còn đứng ngây ra đó làm gì? Mau lôi nàng ta ra ngoài. Đi. Mau đi. Mà đó, còn để cho người ta ngủ không vậy? Lạc Vân Khanh. Vương phi, người thật sự đã quay về rồi. Thanh Nhi biết ngay mà, người nhất định sẽ quay lại. Ai? Vương phi nào? Người là ai? Tôi là Thanh Nhi đây Vương phi. Thanh Nhi là ai? Kỳ Ngạn, sao anh lại ở đây? Ma kìa, không phải ta làm. Ngươi mới là ma, cả nhà ngươi đều là ma. Vương gia, tôi sợ quá. Không sao, Yên Nhiên đừng sợ, ta ở đây. Yên Nhiên, con tiện nhân trong tiểu thuyết của Kỳ Ngạn. The film was translated and narrated by M Media. Cảnh tượng này không phải trong tiểu thuyết của Kỳ Ngạn. Nữ chính Lạc Vân Khanh dựa vào Mạnh Phượng Hoàng mà sống lại sao? Trời ơi, không phải chứ, ta xuyên không thành nữ chính rồi. Người buông ta ra. Lại đây. Lạc Vân Khanh, người điên rồi sao? Cuối cùng cũng không giả vờ nữa phải không? Tránh ra. Lạc Vân Khanh, bản vương khuyên nàng đừng làm càn. Bản vương không ngại để trấn Viễn tướng quân tuyệt hậu. Vương gia, huynh nhìn cho kỹ. Ta Lạc Vân Khanh nếu muốn hại người, chính là dùng thủ đoạn quang minh chính đại. Có vài người làm cho bị ổi không dám ra mặt, ta Lạc Vân Khanh sẽ không làm. Vương phi, Yên Nhiên, chúng ta đi. Đừng để ý đến nàng ta. Lạc Vân Khanh, ngươi cứ đợi đấy, ta sẽ không bỏ qua cho ngươi. Ngươi, ta, bà đây chính là biết hết tất cả đấy nhé. Bảo ngươi dìm nước Lạc Vân Khanh, sao nàng ta lại sống lại được? Nô tỳ quả thực đã đợi Vương phi trầm hồ rồi mới rời đi. Nô tỳ cũng không biết vì sao lại như vậy. Chắc phi bớt giận. Nô tỳ còn một kế có thể dùng được. Cái này, các người chắc chắn muốn ta cứ như vậy mà tham dự quốc yến sao? Đúng vậy. Cứu mạng. Vương phi, đây đều là những thứ mà bình thường người thích nhất mà. Y phục và trang điểm, chúng tôi đều làm theo sở thích của người. Cái này, Vương phi chẳng lẽ sau khi rơi xuống nước trở nên ngốc rồi sao? Sao ngay cả điều này cũng không nhớ? Nói bậy bạ gì đó. Vương phi vốn đã không thông minh, chỉ là bây giờ càng ngốc hơn thôi. Các người lùi xuống đi. Vâng. Ta biết nữ chính thẩm mỹ rất kém, nhưng tận mắt chứng kiến thì ai mà chịu nổi chứ? May mà ta đã chuẩn bị từ trước. Thanh Nhi, mang đồ đến đây. Nhi thần tham kiến phụ hoàng. Sao chỉ có hai người các ngươi đến? Trấn Vương phi đâu? Tỷ tỷ nghe nói lần này có sứ thần nước ngoài, đặc biệt tỉ mỉ trang điểm, nói là muốn cho mọi người một bất ngờ, có lẽ đang trên đường đến. Trẫm hỏi ngươi sao? Hoàng Nhi, con đi đón Trấn Vương phi đến đây cho ta. Không cần đâu. Chuyện gì vậy? Nàng ta không phải là không có thẩm mỹ sao? Đây là Trấn Vương phi sao? Sao lại khác với mọi năm vậy? Chuyện gì vậy? Chỉ cần không làm cho Thiên Việt quốc chúng ta mất mặt là được. Cuối cùng cũng có chút lời thoại mới.
Trang điểm xinh đẹp như vậy chắc sẽ không bị đuổi ra ngoài chứ. Ta không thể làm lãng phí phúc lợi được biết trước cốt truyện được. Phụ hoàng, Vân Khanh đến muộn, mong phụ hoàng thứ tội. Không cần đa lễ, đến là tốt rồi. Ngồi đi. Vâng. Hôm nay sứ đoàn ô hợp đến triều ta bái kiến, mang đến rất nhiều chân bảo hiếm có. Trẫm vô cùng vui mừng, đặc biệt thiết lập yến tiệc này chiêu đãi sứ giả đến thăm, để họ cũng cảm nhận được phong tục tập quán của Thiên Việt quốc chúng ta. Cảm tạ long ân của bệ hạ. Lần này chúng tôi đến dâng bảo vật, còn muốn cùng Thiên Việt quốc giao lưu văn hóa. Sứ giả muốn giao lưu như thế nào? Chúng tôi muốn cùng Quý quốc, hai nước chúng ta tiến hành 3 cuộc thi đấu giao lưu văn hóa. Xin hỏi bệ hạ, khi nào có thể bắt đầu? Trời ơi, sao lại xuất hiện tiếng Anh? Cái này so với cốt truyện gốc sao lại khác thế này? Lý dịch quan, ngươi dịch thử xem. Bệ hạ, thần hiểu biết nông cạn, loại ngôn ngữ này quá thâm sâu, thần không thể nào giải thích được. Có trách hiện nay các quốc gia đều dục dịch, văn hóa thiên triều cũng chỉ đến thế mà thôi. Còn vạn dân kính ngưỡng tứ hải triều bái, các ngươi không xứng đáng nhận được nhiều bảo vật của chúng ta như vậy. Sophia, không thể nói bậy. Từ lâu đã nghe nói thiên triều có ngũ châu tứ hải, dịch quan đoàn hùng mạnh nhất, nhưng nay được gặp lại khiến ta cảm thấy thực lực của thiên triều cũng chỉ đến thế mà thôi. Thiên Việt các ngươi không hiểu người khác nói gì. Chuyện này nếu chuyển ra ngoài, to gan. Bệ hạ, nếu thiên triều không ai có thể dịch được thì thôi bỏ chuyện này đi. Hách Đa nguyện ý dịch cho mọi người nghe, không cần sứ giả phí tâm. Sứ giả đường xa đến đây, chúng ta tự nhiên hoan nghênh. Chỉ là khách đến nhà, đạo lý khách tùy chủ, sứ giả hẳn là hiểu rõ chứ. Lạc Vân Khanh, nàng đang nói bậy bạ gì vậy? Ngồi xuống. Tỷ tỷ thật là lợi hại, nói nhăng nói cuội cũng có thể bịa ra một đoạn dài như vậy. Những lời này của ngươi ta mười mấy tuổi đã biết rồi. Đến Thiên Việt quốc chúng ta, hãy bỏ cái giọng địa phương quê nhà của ngươi đi. Được. Trấn Vương Phi, con dịch thử xem, vị sứ giả này vừa rồi là có ý gì? Thưa phụ hoàng, vừa rồi sứ giả bọn họ nói đã chuẩn bị 3 cuộc tỉ thí giao lưu văn hóa. Họ nói rằng đang đợi chúng ta nhận thua đấy. Bệ hạ, trước khi cuộc thi bắt đầu, tôi muốn thêm một điều kiện cá cược. Cá cược cái gì? Lần này có 3 cuộc thi. Nếu thiên triều thắng 2 trận, chúng tôi ngoài việc cống nạp hàng năm, nguyện ý tặng thêm 5.000 con chiến mã. Nhưng nếu không thể, vậy xin thiên triều cắt nhượng 10 tòa thành phía Bắc Định Sơn. Tên này thật biết gây chuyện. Bệ hạ, trong 10 tòa thành đó có hàng chục vạn bá tánh sinh sống, tuyệt đối không thể đem ra làm vật cá cược. Bệ hạ, nhất định không thể hành động theo cảm tính. 10 tòa thành này dễ thủ khó công, là một phòng tuyến tự nhiên. Một khi đã nhường, triều ta nguy mất rồi. Tên sứ giả nước ô hợp kia, ngươi có tự tin như vậy thắng được Thiên Việt quốc ta không? Được, trẫm sẽ cùng ngươi. Xin bệ hạ nghĩ lại. Phụ hoàng, giá trị lãnh thổ Thiên Việt quốc ta vượt xa mấy ngàn con chiến mã. Tên sứ giả nước ô hợp này rõ ràng là có ý đồ xấu. Phụ hoàng vạn lần không thể đáp ứng. Trấn Vương lo xa rồi, chúng ta chỉ là muốn cho cuộc tỉ thí thêm chút phần thưởng thôi mà. Bệ hạ, người chắc hẳn sẽ không phụ lòng ý tốt của chúng ta chứ? Sao nào? Các ngươi từng người một, còn chưa tỉ thí mà đã nhận thua rồi sao? Các ngươi thoái thác như vậy, chẳng lẽ
Thiên triều không có ai dám tỉ thí sao? Hách Đà, vương gia, đừng kích động. Xin bệ hạ mau chóng quyết định. Cả sứ đoàn chúng ta đang nhìn đấy. Xin người hãy mau chóng quyết định. Bây giờ đã cưỡi hổ khó xuống rồi. Xem ra trận này nhất định phải đánh cược rồi. Được. Trên địa bàn của ta còn sợ ngươi sao? Cược. Bắt đầu thôi. Lên đi. Bệ hạ, đây là trò tiêu khiển phổ biến nhất của ô hợp quốc chúng ta. Hoa Lăng đạo. Lấy tay làm thủ, lấy chân làm công. Hai bên đối thủ cần phải ở trong phạm vi lôi đài tiến hành đánh nhau. 1 nén nhang làm hạn. Ai ngã xuống đất, người đó thua. Hóa ra là phiên bản cổ đại của Taekwondo. Chiến sĩ nước ta đã chuẩn bị sẵn sàng. Không biết Thiên Việt quốc ngươi phải ai ra sân đây? Phụ hoàng, Nhi thần nguyện ứng chiến. Bắt đầu. Chấn vương phạm quy 1 lần. Vương gia hiện giờ vẫn còn trên sàn đấu. Sao ngươi còn có tâm trạng ăn uống ở đây vậy? Bộ nhà ngươi ở chợ hay sao? Lo chuyện bao đồng. Tỷ tỷ hôm nay thật sự khác với mọi ngày. Đừng có làm thân với ta. Nếu ngươi rảnh rỗi quá thì lên thay vương gia tỉ thí đi. Ngươi. Vương gia. Không được, cứ tiếp tục thế này thì ván này chắc chắn thua. Ta bây giờ và Tiêu Thừa Cẩn cùng chung vinh nhục, tuyệt đối không thể để chàng thua trận. Vương gia. Tấn công cận chiến, nhất chiêu chế thắng. Chính là lúc này. 3 2 1. Hết giờ. Hiệp 1, Trấn Vương thắng. Hoa Lăng đạo của Quý quốc thật sự có chút thú vị. Thật quá xuất sắc. Bệ hạ, Trấn Vương và Trấn Vương Phi tình thâm như cá với nước, phối hợp ăn ý. Ván này thua tâm phục khẩu phục. Sứ giả đại nhân nói đùa rồi. Vận may của chúng ta lần này chỉ là tốt hơn một chút xíu thôi. Lạc Vân Khanh, ngươi không xứng với mệnh phượng này. Trấn Vương Phi, ngươi thật là khiêm tốn. Ván đầu tiên, thắng bại đã định. Sứ giả Hách Đà, ô hợp quốc các ngươi lại thua Thiên Việt quốc chúng ta 2.500 con chiến mã rồi đấy. Sứ giả Hách Đà, tiếp theo sẽ thi đấu gì vậy? Bệ hạ, xin xem. Các ngươi đây là muốn so tài bắn cung sao? Phải, cũng không phải. Mang lên đây. Thế giới này thật là kỳ diệu. Cái gì cũng có. Đây là súng hỏa mai, tương tự như bắn cung của Quý quốc. Hướng súng hỏa mai vào hồng tâm, bắn trúng vòng nào thì là điểm đó. Ai nhiều điểm hơn sẽ thắng. Quả nhiên là bắn súng. Lấy điểm số bắn trúng phân thắng bại. Cao nhất 10 điểm. Một ván định thắng thua. Không ngờ khẩu súng nhỏ bé này uy lực lại lớn đến vậy. May mà không phải bắn người. Nếu không, lão phu hôm nay có lẽ đã bỏ mạng ở đây rồi. Ván này chúng ta sẽ để Sophia xuất chiến. Không biết Thiên Việt quốc phải ai ứng chiến đây? Chư vị ái khanh, các người ai sẽ ứng chiến đây? Toàn triều văn võ bá quan, từng người một như rùa rụt cổ. Xem ra Thiên Việt quốc thật sự là suy tàn rồi.
Nếu không thì trực tiếp nhận thua đi. Thỉnh bệ hạ tuyên bố từ bỏ cuộc thi. Ván này chính là bên ta giành chiến thắng. Ai nói muốn nhận thua? Bản vương. Mắt huynh bị thương, không nên ứng chiến. Ván này ta thi. Được. Tỷ tỷ, cuộc thi này liên quan đến sự tồn vong của thành trì nước ta. Tỷ tỷ đừng nên liều lĩnh. Nếu như thua, tỷ tỷ chính là tội nhân thiên cổ. Được thôi, vậy muội thi đi, tới đi. Tỷ tỷ nói đùa rồi. Yên Nhiên thân là nữ nhi yếu đuối, làm sao biết mấy chuyện múa đao múa kiếm chứ? Vậy muội hãy ngậm miệng lại, để tỷ tỷ cho muội mở mang tầm mắt. Trấn Vương phi, con có nắm chắc không? Thử mới biết được. Nhưng mà ta thấy chỉ thi bắn súng quá nhàm chán. Ta muốn chơi lớn hơn. Trấn Vương phi có ý kiến gì? Hai bên chúng ta, mỗi bên chọn một người của mình, đứng trước bia ngắm, làm mồi nhử. Thế nào? Nếu Trấn Vương phi muốn chơi, vậy chúng ta đương nhiên sẽ chơi đến cùng. Người Trấn Vương phi chọn là Liễu Trác Phi. Mời. Ta. The film was translated and narrated by M Media. Vòng số 10. Trấn Vương phi, tới người đó. Muội muội, ta vừa nhìn thấy muội, mắt không thấy thì tim không đau. Ngươi đã nhớ lại tất cả rồi. Liễu Yên Nhiên, muốn mạnh cách phải không? Vậy thì phải xem ngươi có mạng để lấy không đã. Lạc Vân Khanh, ngươi muốn báo tư thù. Ta nói cho ngươi biết, ta là con gái thừa tướng. Nếu ngươi dám lấy mạng ta, cha ta sẽ không tha cho ngươi. Cái gì? Cao hơn chút nữa. Được. Mở mắt còn khó ngắm, huống chi là bịt mắt. Không khéo lại mất mạng như chơi. Trấn Vương phi, thời gian đã trôi qua rất lâu rồi. Bắt đầu thôi. Muội muội, ta bắn đây. Vòng số 10. Ván này ta thắng. Muội muội hài lòng không? Sứ giả đại nhân, thừa nhận chứ? Hay. Trấn Vương phi, không ngờ con lại giỏi như vậy. Là con gái của đại tướng quân Trấn Viễn. Quả nhiên hổ phụ sinh hổ tử. Tạ phụ hoàng khen ngợi. Sứ giả Hách Đa, hai ván trước chúng ta đều thắng. Ván thứ ba này người còn so tài không? Không cần. Vậy 10 tòa thành ở phía Bắc Định Sơn của trẫm, trẫm còn phải cho ngươi không? Nếu đã thắng rồi, đương nhiên là không cần cho nữa. Tốt. Ta thích sứ giả Hách Đa. Cái khí phách nói được làm được này, ta rất hoan nghênh ngươi. Lần sau đến thăm, lần sau đến, nhất định đừng quên mang theo 5.000 con chiến mã đó. Nhất định. Xem ra mạnh cách của ta tạm thời được bảo toàn rồi. Tiêu Thừa Cẩn chàng làm gì vậy? Nàng không phải Lạc Vân Khanh. Nàng là ai? Kỳ Ngạn, vẫn là nam chính trong sách. Hôm nay ta nhất định phải thăm dò cho ra lẽ. Vương gia, ta không phải Lạc Vân Khanh. Ta còn có thể là ai? Không, nàng không phải.
nếu không thì sao nàng biết mắt của ta bị thương? Hỏng rồi, bị lộ rồi. Nam chính trong sách lúc nhỏ bị Đoan Vương làm bị thương mắt, nguyên chủ không biết chuyện này. Vương gia chúng ta có chuyện gì? Từ từ nói, chàng buông ta ra trước đã. Ngươi là ai? Tại sao ngươi giả mạo Lạc Vân Khanh? Ngươi có mục đích gì? Trời cao đất dày ơi, hắn rốt cuộc là ai? Nếu chàng cho rằng ta không phải Lạc Vân Khanh, hay là chàng đợi lát nữa đi hỏi cha ta xem ta có chị em song sinh gì không? Nếu không thì trên thế giới này sao có thể có người tự nhiên lại giống nhau như đúc được? Quả nhiên không có dịch dung, ta đã nói ta chính là Lạc Vân Khanh. Cớ gì phải dịch dung? Không đúng, không phải. Lạc Vân Khanh trước đây hoàn toàn không biết mấy thứ này. Ngươi là ai? Đó là bởi vì trước đây ngươi chỉ lo tìm hiểu Liễu Yên Nhiên, chưa từng thật sự hiểu ta. Chờ đã, hắn vừa nói gì vậy? Chẳng lẽ hắn thật sự là... Ca, huynh là ai vậy? Cái gì? Học kỹ thuật đào máy ở đâu mạnh? Ta không có, khủng long đánh nhau với sói. Bò bí bo, ngươi đang nói nhăng nói cuội cái gì vậy? Quả nhiên là Lạc Vân Khanh, ta thật sự điên rồi. Vậy mà còn tin ngươi thay đổi. Xem ra, hắn thật sự không phải Kỳ Ngạn. Ta phải nghĩ cách khác thôi. Vân Tương Phường, sở giao dịch thông tin ngầm lớn nhất kinh thành. Những tin tức không có trong sách, ở đây chắc chắn đều có thể tìm được. Ta phải thuận lợi xuyên không trở về. Vương Phi, công tử, đây chính là thanh lâu lớn nhất kinh thành. Thân phận ngài tôn quý, lỡ như bị người ta phát hiện thì sẽ thảm đấy. Yên tâm đi, ta ăn mặc thế này sẽ không có ai nhận ra đâu. Nếu ngươi không muốn vào thì cứ về phủ đợi ta. Không phải, ta đây. Vương gia, người của chúng ta đã triệt phá xưởng chế tạo ngân lượng giả, quả thực có liên quan đến Liễu thừa tướng. Nhưng mà chúng ta đến nơi thì ngân lượng giả đã bị chuyển đi hết rồi, manh mối lại đứt. Tiếp tục theo dõi thừa tướng phủ, nhất định phải tìm ra tung tích ngân lượng giả. Lần này nhất định phải lật đổ bọn chúng. Dạ. Hy vọng sớm điều tra ra chân tướng, đòi lại công đạo cho Trấn Viễn tướng quân. Vương gia, không xong rồi. Vương Phi đi dạo thanh lâu rồi. Cái gì? Hàn Sương cô nương, ta đến rồi, thả ta ra. Đừng chạy, thả ta ra. Hàn Sương, ngươi chẳng phải làm cái nghề này sao? Thật quá đáng. Ta bảo đảm cho ngươi cả đời vinh hoa phú quý. Đồ háo sắc ở đâu đến vậy, dám bắt nạt nữ nhân. Ngươi đừng đi. Ngươi là ai mà đánh ta? Ngươi biết Ngụy Thành ta là ai không? Biết. Ngươi chẳng phải chỉ là một tên cặn bã chuyên bắt nạt nữ nhân sao? Mọi người nói có đúng không? Đúng. Tất cả im miệng, cút hết cho ta. Người đâu? Đánh hắn cho ta. Lên đi. Ca, người này cũng khá thú vị. Cũng hơi thú vị. Thế nào? Còn dám bắt nạt nữ nhân nữa không? Ta không dám nữa. Ta lấy mạng ngươi. Giữa ban ngày ban mặt mà dám bắt nạt dân nữ, đúng là hành vi của một tên ác bá. Vẫn chưa chịu đi sao? Đợi ta báo quan. Đều đợi đấy cho ta. Ta tìm người. Vừa rồi đa tả công tử ra tay cứu giúp tại hạ Lạc Vân. Không biết công tử xưng hô thế nào? Tại hạ Mạc Hành. Đây là muội muội của tôi, Mạc Nhã. Lạc Vân công tử, cách ngài dạy dỗ bọn ác bá vừa rồi thật là cao minh. Cô nương quá khen. Lạc Vân Khanh. Tiêu Thừa Cẩn, chàng thả ta ra ngoài. Nàng có biết mình là thân phận gì không? Vân Tương Phường, loại địa phương đó là nơi nàng có thể đến sao? Loại địa phương đó là địa phương gì? Vân Tương Phường tiếp đãi không ít các vị quan lớn quý nhân, họ có thể đến, tại sao ta lại không thể đến? Vậy nàng đến đó là vì muốn gặp tên trai bao đó, đúng không? Trai bao nào? Vương gia đối với chuyện của ta trước giờ đều không để tâm, hôm nay sao lại ân cần như vậy? Chẳng lẽ chàng thích ta rồi sao? Ta nực cười. Sao ta có thể thích nàng được? Nàng tự ý đi lầu xanh, làm ô nhục hoàng gia. Bản vương sẽ cấm túc nàng nửa tháng. Lạc Vân Khanh, nàng hãy ngoan ngoãn ở yên đó cho ta, đâu cũng đừng hòng đi. Tên đáng ghét. Bây giờ ngay cả vương gia cũng để ý đến con nhỏ đó. Con vô dụng đó, rốt cuộc có gì tốt chứ? Chắc Phi bớt giận. Có lẽ là do Vương Phi trước đó trước mặt phái đoàn ngoại quốc tỏa sáng rực rỡ, vương gia mới có thể đối xử khác biệt với nàng ta. Trước đây không thể phá được mệnh cách của nàng ta, bây giờ lại dám leo lên đầu ta. Đáng ghét. Vương Phi tuy có chút mưu mẹo, nhưng chung quy không thành đại tài được. Vài ngày nữa không phải là Tết Trung Thu sao? Với tài năng của Trác Phi, nhất định sẽ ngẩng cao đầu. Con nhỏ đó vốn rốt đặc cán mai, giờ lại còn bị phạt cấm túc.
Tiệc trung thu này, nàng ta nhất định không thể tham dự. Đến lúc đó, ai còn nhớ đến người tên Trấn Vương Phi nữa chứ? Vương gia, thiếp chuẩn bị xong rồi, chúng ta đi thôi. Đợi đã, còn phải đợi ai nữa? Nàng ta đến rồi. Tỷ tỷ không phải đang bị phạt sao? Ta còn tưởng vương gia sẽ không dẫn tỷ ấy đi chứ. Nếu không phải vì vương tử và công chúa của Xạ Nhạc muốn gặp nàng ta, bản vương mới không phá lệ. Vậy là lát nữa ta còn phải cảm ơn vương tử và công chúa của Xạ Nhạc quốc sao? Hôm nay là Tết Trung Thu, chiều ta đón tiếp hai vị quý khách của Xạ Nhạc quốc. Để tỏ lòng hiếu khách, trẫm mời hai vị tham gia tiệc Trung Thu của chúng ta, cùng nhau thưởng nguyệt, cùng nhau tận hưởng đêm nay. Mời quý khách lên điện. Mạc Hành nước Xạ Nhạc, Mạc Nhã bái kiến hoàng đế bệ hạ. Là hắn. Trấn Vương Phi, chúng ta lại gặp nhau rồi. Vương Phi tỷ tỷ, lâu rồi không gặp. Thì ra là các ngươi. Chúng ta thật sự có duyên. Chuyện đánh cược của Vương Phi và phái đoàn ô hợp được lan truyền rộng rãi trong dân gian. Huynh muội chúng ta càng thêm sùng bái, hy vọng có cơ hội có thể trò chuyện cùng Vương Phi. Không thành vấn đề. Đừng có bám lấy ta. Không thành vấn đề. Mẫu hậu, tiết mục nên bắt đầu rồi. Được, mời ngồi. Vậy năm nay vẫn như mọi năm, thông qua làm thơ chọn ra một vị nữ tú tài giỏi nhất. Ta đã đọc thuộc lòng toàn bộ. Chuyện này chẳng phải là dễ như trở bàn tay sao? Chán quá. Mẫu hậu, năm nay con muốn mời tỷ tỷ cùng tham gia, cho Trấn Vương Phi tham gia. Lần này có trò hay để xem rồi. Lại nữa rồi, từ khi đi lệch hướng khỏi nguyên tắc, hành động của con đàn bà đáng ghét này càng ngày càng kỳ lạ. Muội muội, bài học từ cuộc thi bắn súng lần trước, muội vẫn chưa nhớ sao? Có muốn làm lại lần nữa không? Mấy năm trước, Trấn Vương Phi thể hiện không mấy nổi bật. Không biết năm nay có còn muốn tham gia không? Lát nữa nàng ấy nói gì ta đều biết cả. Người đang nói bóng gió gì vậy? Nếu Liễu Trác Phi đã mời, vậy ta tất nhiên phải tham gia rồi. Vậy mọi người hãy bốc thăm một đề, làm thơ đi. Mai, tuyết hoa phi lạc, ngọc đường không. Độc bão cô trinh, ngạo chúng hùng. Mạc hướng đông phong, tầm cựu ước. Xuân quang tiên đáo, mộc lan tùng. Tỷ tỷ, sao tỷ lại ăn cắp thơ của muội? Mẫu hậu, người phải làm chủ cho con. Trấn Vương Phi, không biết làm thơ không phải là điều đáng xấu hổ, nhưng ngươi lại ăn cắp thơ của người khác, thật là to gan. Tỷ tỷ, sao tỷ có thể làm vậy? Ta đã coi tỷ như tỷ muội ruột thịt. Mẫu hậu, Vân Khanh chỉ tình cờ ở trong phủ nghe thấy muội muội ngâm bài thơ này, nhưng mà ta thấy làm thơ thật là quá vô vị. Chi bằng chúng ta chơi phi hoa lệnh đi. Chơi phi hoa lệnh đi. Muốn xem ta làm trò cười? Hôm nay ta sẽ cho ngươi thành trò cười. Đề mục: gió, phong suy thúy mạn, thiên trùng diệp, vũ đả hoàng tiêu, kỷ điểm hoa. Thiên phong suy ngã thượng cao sơn, vạn lý trường thành tỏa bích quan. Người tiếp theo. Tỷ tỷ, thi đấu chính là thi đấu. Chốc nữa muội muội nhất định sẽ dốc hết sức. Cứ yên tâm, ta cũng sẽ không nương tay. Hôm nay là Tết Trung Thu, vậy hãy lấy trăng làm đề tài. Cứ chén mời trăng sáng, bóng cùng thành ba người. Trời cao, đêm thu vắng lặng, ánh trăng càng thêm trong xanh. Hồi nhỏ không biết trăng gọi là đĩa ngọc trắng ngần. Hay sao nàng ta bỗng nhiên lợi hại thế nhỉ? Vương Phi lúc nào lại học làm thơ rồi? Nhìn tài văn của Vương Phi không giống kẻ ngu ngốc chút nào. Ta cũng thấy lạ, sao nàng ta khác với trước kia thế nhỉ? Muội muội, đến lượt muội rồi. Ngoài trời ai thổi sáo ngang, thổi cho trăng lên cao vút. Trăng sáng cảnh lai, chim giật mình, gió mát nửa đêm ve kêu vang. Vương Phi tỷ tỷ giỏi quá. Đầu dương, ánh trăng sáng đầu dương, ngỡ là sương trên mặt đất. Biển xanh trăng sáng, châu rơi lệ, lam điền ngày ấm, ngọc sinh khói. Hay, ngươi đoán xem ai sẽ thắng? Nếu là trước đây, ta chắc chắn đặt cược vào Liễu Trác Phi, nhưng bây giờ ta cũng không dám chắc nữa. Muội muội, còn thi nữa không? Đương nhiên là phải thi, làm sao muội có thể đấu lại kiến thức 9 năm giáo dục bắt buộc của ta được? Trẻ người non dạ, còn non lắm. Vậy ta ra chiêu đây. Mời. Trăng lên chim núi giật mình, thỉnh thoảng kêu vang suối xuân. Trăng đêm soi dọi lầu cao, gió lạnh thổi khách lãng du. Trăng mọc trên biển cả, khắp trốn cùng lúc ngắm trăng. Hay,
Muội muội, không thể so được, cứ nhận thua đi. Không thể nào, ta. Hết giờ. Thật là một cuộc tranh tài gay cấn. Tiếc là thời gian có hạn. Nữ trạng nguyên thi thơ năm nay chính là Trấn Vương Phi. Hay, cuộc thi thơ đã kết thúc. Tiếp theo là thi múa. Liễu Trác Phi là quán quân thi múa năm ngoái, vậy màn múa năm nay sẽ do nàng ấy mở màn. Tiêu Thừa Cẩn này thật sự là luôn giữ vững hình tượng. Rõ ràng là có mưu đồ khác, vậy mà vẫn cố gắng giả vờ ra vẻ thâm tình. Cắn miếng nào? Không cần. Điệu múa của Liễu Trác Phi vẫn xuất thần nhập hóa như vậy. Quán quân năm nay nhất định thuộc về Liễu Trác Phi rồi. Mẫu hậu, tỷ tỷ chưa từng tham gia thi múa, con muốn mời tỷ tỷ cùng thử sức. Ta không giống muội muội, được học múa từ nhỏ, ta sẽ không góp vui đâu. Đấu thơ đã thắng rồi, chẳng lẽ lại sợ màn tỉ thí múa còn con này sao? Con đàn bà đáng ghét này phiền phức thật đấy. Tiêu Thừa Cẩn rốt cuộc là chịu đựng nàng ta kiểu gì vậy? Nếu tỷ tỷ có điều gì lo lắng thì cứ nói với muội muội. Muội muội sẽ không ép buộc tỷ tỷ đâu. Muội muội đã nói vậy rồi, ta còn gì mà không dám nữa chứ. Mẫu hậu, xin cho phép Vân Khanh lui xuống chuẩn bị một chút. Đi đi. Trấn Vương Phi biết múa sao? Ta chưa từng thấy nàng ta múa, nhưng Liễu Trác Phi từ nhỏ đã luyện múa, e rằng không ai có thể vượt qua nàng ta đâu. Tới rồi, Trấn Vương Phi đến rồi. Trấn Vương Phi mặc gì vậy? Sao mà đẹp vậy? Đúng vậy, đẹp quá đi mất. Phụ hoàng, mẫu hậu, Vân Khanh đã chuẩn bị xong. Trấn Vương Phi, ngươi mặc y phục gì vậy? Thưa mẫu hậu, đây là y phục Vân Khanh đặc biệt chuẩn bị cho màn tỉ thí múa này. Lát nữa mọi người sẽ thấy được hiệu quả thôi. Vậy thì bắt đầu đi. Đây là điệu múa gì vậy? Ta không biết. Có điều điệu múa này làm nổi bật lên khí chất khác biệt của Trấn Vương Phi. Nàng ta và thực khác với trước đây. Hay, hay lắm. Vân Khanh múa xong rồi. Điệu múa này của Trấn Vương Phi quả thực rất thú vị. Xin hỏi các vị ở đây còn ai muốn tỉ thí nữa không? Điệu múa của Trấn Vương Phi có phần đặc sắc hơn của Liễu Trác Phi. Ai dám lên tỉ thí nữa chứ? Ta thấy quán quân tỉ thí múa năm nay sắp đổi người rồi. Nếu không còn ai tỉ thí nữa thì chúng ta bắt đầu bỏ phiếu đi. Ta chọn Liễu Trác Phi. Ta chọn Trấn Vương Phi. Ta cũng chọn Trấn Vương Phi. Bây giờ chỉ còn Trấn Vương. Trấn Vương, con chọn ai vậy? Con phải nghĩ sao? Theo như thiết lập nhân vật của hắn, chắc chắn là sẽ chọn con tiện nhân kia rồi, Lạc Vân Khanh. Nàng thật sự không quan tâm đến suy nghĩ của bổn vương sao? Vương gia. Thưa phụ hoàng, Yên Nhiên và Vương Phi đều có nét đẹp riêng. Nhi thần xin phép bỏ phiếu trắng. Hắn không cần thiết lập nhân vật nữa sao? Vậy nếu đã như vậy thì quán quân tỉ thí múa năm nay là Trấn Vương Phi. Tạ phụ hoàng. Chúc mừng tỷ tỷ, cũng nhờ muội muội bảo ta tỉ thí đấy. Ta nên cảm ơn muội muội mới phải. Lạc Vân Khanh, đừng được voi đòi tiên nữa. Vương gia đau lòng muội muội rồi. Vậy lúc nãy sao chàng không bỏ phiếu cho muội muội? Nàng. Vương gia, thôi bỏ đi. Thôi bỏ đi thôi. Tiếp theo là màn cuối cùng. Mẫu hậu, trận cuối cùng, con muốn tỉ thí cùng tỷ tỷ. Ta cũng muốn được lĩnh giáo tài nghệ của tỷ tỷ. Rốt cuộc lợi hại đến đâu? Trấn Vương Phi, ngươi có bằng lòng không? Liễu Yên Nhiên, ta vốn định tha cho ngươi một mạng. Nếu ngươi chán sống thì ta sẽ thành toàn cho ngươi. Được thôi, thi gì? Hôm nay chúng ta sẽ thi thư pháp. Chỉ phân thắng thua thì chán quá. Chúng ta chơi lớn hơn đi. Thế nào? Ngươi muốn chơi gì? Chúng ta đặt cược 10 vạn lượng bạc. Sao nàng ta lại là trùng hợp sao? Ai thua thì phải đưa cho đối phương 10 vạn lượng bạc. Đây chính là tỷ tỷ nói đấy nhé. Đừng để đến lúc tỷ thua lại không chịu nhận.
nói lời giữ lời. Bắt đầu. Ván này Trấn Vương Phi chắc chắn thua. Sao lại nói vậy? Nét chữ của nàng ta như chân gà, xấu như ma vẽ. Thôi không nói nữa. Nhưng Trấn Vương Phi đã thắng 2 trận rồi, chưa chắc đã không có cơ hội thắng. Đợi ngươi thấy chữ của nàng ta thì sẽ rõ. Hết giờ. Còn muốn moi tiền từ túi ta? Nằm mơ đi. Trấn Vương Phi lại còn làm một bài thơ nữa. Người có lúc hợp tan, chẳng có lúc tròn khuyết. Bài thơ hay. Trận này rõ ràng Trấn Vương Phi thắng. Muội muội, thôi thì phải nhận thua đấy. Tỷ tỷ quả nhiên lợi hại. Muội muội bội phục. Trấn Vương Phi trong thời gian ngắn như vậy mà có thể viết được những chữ tuyệt vời thế này, xem ra trước đây chúng ta đã hiểu lầm con rồi. Thưa phụ hoàng, Vân Khanh trước giờ vẫn luôn cho rằng không lộ tài năng mới là cách tốt nhất để bảo toàn bản thân, nhưng sự thật lại không như ý muốn. Hôm nay là Trung thu, mọi người cứ xem như đây là lễ vật Vân Khanh tặng cho mọi người vậy. Tốt. Không sao cả. Tài học của nàng mọi người đều đã biết từ lâu rồi, không cần phải buồn vì chuyện này. Vương gia, Trấn Vương Phi quả thật là kinh tài tuyệt diễm. Xem ra lần này ta đến đúng rồi. Bệ hạ, Mạc Mỗ lần này đến Thiên Việt Quốc còn có một việc muốn làm. Vương tử, người còn việc gì nữa? Tìm được người trong mộng và liên hôn với Thiên Việt Quốc. Vương tử đã tìm được ý trung nhân của mình chưa? Ta đã tìm được rồi. Nàng ấy đang ở ngay đây. Là ai vậy? Không biết nữa. Là cô nương. Nàng có nguyện ý cùng ta về Xạ Nhạc không? Vương tử chắc là hiểu lầm rồi. Vương tử, Trấn Vương Phi này đã thành thân rồi, ngài vẫn nên chọn người khác đi. Chỉ cần bổn vương một ngày chưa hưu thê, Lạc Vân Khanh vẫn là Trấn Vương Phi của ta. Vì vậy ta khuyên vương tử vẫn nên chọn người khác đi. Nhưng hôm nay Trấn Vương luôn banh vực Liễu Trắc Phi, chứng tỏ ngài không thích tỷ tỷ. Nếu đã như vậy, sao ngài không cho tỷ ấy được tự do? Công chúa, chuyện nhà của chúng tôi không cần công chúa phải bận tâm. Lạc tỷ tỷ, đất nước chúng tôi sùng bái chế độ một vợ một chồng. Nếu tỷ gả đến đất nước chúng tôi thì không cần phải chung chồng với người khác nữa. Hơn nữa hoàng huynh của tôi cũng sẽ đối xử rất tốt với tỷ. Một vợ một chồng. Phải đó Lạc tỷ tỷ, tỷ hãy suy nghĩ nhé. Thế giới này thật kỳ diệu. Vậy mà lại có quốc gia có chế độ giống như thời hiện đại. Tôi với ngài. Lạc tỷ tỷ, tỷ hãy suy nghĩ lại đi. Vương gia, Trấn Vương Phi, người thật to gan, dám lén lút đưa vũ khí của triều ta cho sứ đoàn Xạ Nhạc. Người rốt cuộc có ý đồ gì? Phụ hoàng, nếu không phải nhi thần trên đường hồi thành tình cờ gặp quân đội Xạ Nhạc, phát hiện trong số họ cất giấu một lượng lớn vũ khí của triều ta, e rằng Xạ Nhạc quốc đã sớm tấn công triều ta rồi. Trấn Vương Phi, ngươi còn gì để nói? Phụ hoàng bớt giận. Việc này còn có điểm đáng ngờ, nên điều tra rõ chân tướng sự việc rồi hãy kết luận. Tam đệ nói đúng. Đệ muội quả thật có giao tình sâu đậm với vương tử Xạ Nhạc, nhưng nàng ta dù sao cũng chỉ là một phụ nữ. Nếu không có người chỉ điểm, làm sao nàng ta có thể lấy được số lượng lớn vũ khí như vậy? Chắc hẳn đằng sau chuyện này là tam đệ đã bày mưu tính kế. Đại ca nghi ngờ ta sao? Ta chỉ nói sự thật thôi. Hiện tại xem ra tam đệ là kẻ tình nghi lớn nhất. Đoạn vu oan thông đồng phản quốc này quả nhiên giống trong sách đến vậy. Nhớ trong sách Lạc Vân Khanh và Tiêu Thừa Cẩn đều bị bỏ tù. May mà ta đã chuẩn bị từ trước. Phụ hoàng, phụ thân của Vân Khanh vì bảo vệ biên cương mà hy sinh cả đời trung nghĩa. Là nữ nhi của người, Vân Khanh tuyệt đối không thể làm ô danh gia tộc. Còn vương gia cũng là dòng dõi quý tộc, vinh hoa phú quý hưởng thụ không hết, làm sao có thể thông đồng phản quốc? Vân Khanh viết thư cho công chúa Mạc Nhã là để từ chối lời cầu hôn của vương tử Xạ Nhạc quốc, không ngờ lại bị người ta hãm hại. Vân Khanh xin phụ hoàng giao người này cho Vân Khanh thẩm vấn. Vân Khanh nhất định sẽ điều tra rõ chân tướng. Được rồi, vậy giao cho con xử lý. Tạ phụ hoàng. The film was translated and narrated by M Media. Ta chỉ cho ngươi một cơ hội nói ra sự thật, tha cho ngươi một mạng. Vừa rồi, bột phấn vừa rồi là gì? Ngươi có thấy ngứa ngáy khắp người không? Ngứa đến mức muốn lột da ra không?
Chỉ cần ngươi nói ra sự thật, ta sẽ cho ngươi thuốc giải. Bột này là ta tự sáng chế ra. Trên đời trừ ta ra, không còn ai có thể điều chế thuốc giải. Nếu ngươi không muốn, vậy ta đổ đi. Ta nói là có người bảo ta hãm hại Trấn Vương Phi. Hắn đưa cho ta một bức thư, bảo ta chuyển cho Đoan Vương, nói rằng Trấn Vương Phi có ý đồ phản quốc. Ngươi có biết là ai không? Không biết. Hắn luôn bịt mặt. Tiểu nhân căn bản không nhìn thấy mặt hắn. Phụ hoàng, hiện tại hiểm nghi của Nhi thần và Vương gia coi như đã được rửa sạch. Đủ rồi. Chuyện này đến đây là thôi. Đừng nhắc lại nữa. Dạ, vâng phụ hoàng. Đã chuẩn bị xong hết cả chưa? Là cô nương, đều đã chuẩn bị xong. Chỉ chờ cô lên tiếng thôi. Vậy bắt đầu thôi. Mọi người, hôm nay là buổi biểu diễn vũ khúc mới của Vân Tương Phường chúng ta. Vô cùng cảm tạ mọi người đã đến ủng hộ. Ta đảm bảo tối nay nhất định sẽ khiến mọi người vui quên cả lối về. Xin mời các cô nương nhóm đầu tiên lên sân khấu. Đây là kiểu mở màn mới sao? Đừng bận tâm nhiều như vậy, cứ xem là được rồi. Lần đầu tiên biết được vũ đạo còn có thể nhảy như vậy. Phòng Mama quả nhiên không lừa chúng ta. Điệu múa này thật thú vị. Trời ơi! Hay. Vị công tử này, ta muốn gặp lão bản của các ngươi, để ta qua đó. Ngài có chuyện gì có thể nói với chúng tôi. Chúng tôi có thể chuyển lời giúp ngài làm lỡ đại sự của ta. Ngươi gánh vác nổi sao? Thế nào, Hàn Sương? Nỗ lực của tháng này không uổng phí chứ? Nhờ có là cô nương tận tình chỉ dạy chúng ta. Nếu không, chúng ta cũng không thể tiến bộ nhanh như vậy. Quả nhiên là cô nương có biện pháp. Số tiền kiếm được tối nay chính là thu nhập của nửa năm của Vân Tương Phường chúng ta đấy. Phòng Mama, ta đã làm được những điều mà ta đã hứa với người rồi. Vậy thì bây giờ người nên yên tâm giao Vân Tương Phường cho ta rồi chứ? Đương nhiên, từ nay về sau, ngươi chính là chủ nhân của Vân Tương Phường chúng ta. Chúng ta đều nghe theo ngươi. Được rồi. Phòng Mama, ta muốn người huy động tất cả nhân mạch của Vân Tương Phường đi tìm giúp ta tượng ngọc hình phượng hoàng này. Là cô nương cứ yên tâm, chuyện này cứ giao cho ta. Để ta vào trong, ta muốn gặp lão bản của các ngươi. Khách quan, ngươi chính là lão bản của Vân Tương Phường. Đúng vậy. Công tử có chuyện gì sao? Điệu múa vừa rồi là do ngươi biên đạo sao? Sao? Không tin vào thực lực của Vân Tương Phường chúng ta sao? Lẻ thay chẵn không thay. Cái gì? Lẻ thay chẵn không thay. Cái này sao lại còn có người ở đây? Phòng Mama, ngươi ra ngoài trước đi. Được.
Kỹ thuật máy xúc ở đâu mạnh nhất? Trung Quốc Sơn Đông, tìm Lam Tường. Ngươi cũng xuyên không tới đây sao? Ngươi mau ngồi đi, nói cho ta biết ngươi vào đây bằng cách nào, rồi ngươi đến đây bao lâu rồi? Chuyện này nói ra thì dài lắm. Hôm đó, mưa to gió lớn, sấm chớp đùng đùng. Bỗng nhiên có một đám người đến. Sự việc chính là như vậy. Đoan Vương là đại phản diện. Sao ngươi lại xuyên không đến làm quân sư cho hắn? Ta làm sao biết được? Ta là thanh niên tốt đẹp của thời đại mới, lương dân chân chính. Sao xuyên không đến thời cổ đại lại thành phản diện chứ? Tuy nhiên, ta đã nghe ngóng được. Ta xuyên không đến đây nhờ ngọc bội phỉ thúy ngay tại tông miếu hoàng gia. Điều này chắc chắn là chìa khóa để trở về thực tại. Thì ra ngọc điêu phượng hoàng ở đó, thật khiến ta phải vất vả tìm kiếm. Không đúng. Nhưng tông miếu, nó chỉ mở ra khi sắc phong hoàng hậu và thái tử. Chẳng lẽ ngươi muốn? Đúng vậy. Ta phát hiện cốt truyện của thế giới này đã phát triển khác với nguyên tác. Hai vị vương tranh giành ngôi vị thái tử, cuối cùng ai sẽ thắng? Vẫn còn khó nói. Ta hiện là Trấn Vương phi, nhất định phải đứng về phía Trấn Vương. Hay là ngươi cùng ta, phó tá Trấn Vương? Liễu Yên Nhiên, nàng ta hiện vẫn đặt cược vào Trấn Vương, chứng tỏ cơ hội thắng của Trấn Vương rất lớn. Có lý. Tuy nhiên, ta vẫn tiếp tục làm quân sư cho Đoan Vương. Như vậy, ta có thể âm thầm giúp đỡ các ngươi. Được. Chúng ta nhất định phải nhanh chóng giúp Trấn Vương lên ngôi thái tử. Cái gì? Nàng ta lại dám đến nơi đó? Mẫu hậu bớt giận. Tỷ tỷ là con gái nhà tướng, vốn không câu nệ tiểu tiết. Việc đến Vân Tương Phường cũng sẽ không làm gì quá phận. Thân phận nàng ta bây giờ tôn quý như vậy, sao có thể lui tới nơi đó? Nàng ta đặt thể diện hoàng gia chúng ta ở đâu? Người đâu? Gọi Trấn Vương phi đến cho ta. Mẫu hậu. Quỳ xuống. Sao hả? Hôm trước mới nổi bật, giờ đã không coi bổn cung ra gì sao? Vân Khanh không dám. Vân Khanh là người hoàng thất, những việc làm đều là vì hoàng thất mà thôi. Ngươi còn biết ngươi là người hoàng thất sao? Thường xuyên ra vào Vân Tương Phường, khiến hoàng gia mất mặt. Ngươi đáng tội gì? Vân Khanh biết tội, xin mẫu hậu trách phạt. Vậy thì ra ngoài quỳ đủ 3 canh giờ, tự kiểm điểm lại mình. Khoan đã. Mẫu hậu. Việc Vương phi đến Vân Tương Phường là ý của Nhi thần. Người muốn trách thì trách Nhi thần. Là ý của con. Phải. Nhi thần gần đây đang điều tra một vụ tham ô. Những kẻ liên quan thường xuyên ra vào Vân Tương Phường. Nhi thần nghĩ nếu Nhi thần tự mình điều tra sẽ đánh rắn động cỏ, nên mới để Vương phi đi. Vụ tham ô. Liễu Trác phi, ngươi không phải nói. Mẫu hậu thứ tội. Yên Nhiên chỉ nghe Như Sương nhắc đến chuyện này, sợ làm hỏng danh tiếng hoàng thất, nên mới đến nói với mẫu hậu. Hoàng hậu nương nương, đều tại nô tỳ không điều tra rõ ràng, đã nói với Trác phi. Người muốn phạt thì phạt nô tỳ đi. Thôi, nếu là hiểu lầm, bản cung cũng không truy cứu nữa. Các ngươi lui xuống đi. Tạ mẫu hậu. Hoàng Nhi, con dạo này có phải đã điều tra mô dinh của Liễu thừa tướng không? Thưa phụ hoàng, Nhi thần dạo này quả thực đang điều tra vụ tham ô. Nhưng thừa tướng, dù là nhạc phụ của Nhi thần cũng tuyệt đối không thiên vị. Công bằng liêm chính tuy là chuyện tốt, nhưng hiện nay Liễu thừa tướng đã dâng tấu chương nhận tội, nói mình quản lý không nghiêm, muốn từ quan về quê.
Thật là một khổ nhục kế. Phụ hoàng, lần này tam đệ chắc chắn đã làm tổn thương Liễu thừa tướng. Nhi thần mạo muội xin chỉ đến phủ thừa tướng khuyên nhủ Liễu thừa tướng, việc này cứ giao cho Trấn Vương đi làm đi. Dù sao Liễu thừa tướng cũng là nhạc vụ của Trấn Vương. Con hãy thay trẫm an ủi Liễu thừa tướng cho tốt. Nhi thần tuân chỉ. Lui xuống đi. Phụ hoàng, tại sao người luôn thiên vị như vậy? Cha, Lạc Vân Khanh nàng ta trước mặt Trấn Vương càng ngày càng được sủng ái. Người nhất định phải nghĩ cách giúp con xà cục tức này. Thôi, từ đầu đến cuối ta chưa từng nghĩ Trấn Vương này có thể làm thái tử. Con nói con, lúc trước nếu không phải con cứ nhất quyết lấy tính mạng mình ra đòi làm thiếp của hắn, ta nói cho con biết, ta đã sớm đưa con đến phủ Đoan Vương làm chính phi rồi. Cha, bây giờ là lúc nào rồi? Người còn nói chuyện này. Con nói xem, chính là cô là trắc phi của tam đệ, sao lại nghĩ đến việc hợp tác với ta? Chim khôn chọn cây mà đậu, bầy tôi chọn chủ mà đợi. Vương gia, người chinh chiến xa trường, bảo vệ quốc gia, trong lòng phụ thân và Yên Nhiên, người mới là chữ quân duy nhất. Có phải Liễu tướng sai cô đến không? Dù có phải hay không, đối với vương gia đều là chuyện tốt, có phải không? Bản vương quanh năm chinh chiến bên ngoài, phụ hoàng căn bản không thấy được tài năng trị quốc của ta. Vương gia yên tâm, cơ hội sẽ nhanh chóng đến thôi. Hôm nay gọi các con đến đây là có một việc muốn giao cho các con xử lý, kính xin phụ hoàng chỉ rõ. Gần đây trong cung đang điều tra vụ tham ô, còn thượng y cục có một đống quần áo cũ, trẫm nghĩ lãng phí cũng tiếc, hay là hai người mỗi người lấy một nửa, sau khi bán hết toàn bộ số bạc thu được nộp vào quốc khố, cũng coi như là làm phúc cho bá tánh. Chẳng lẽ đây chính là cơ hội mà Liễu Yên Nhiên nói? Phụ hoàng yên tâm, Nhi thần nhất định hoàn thành nhiệm vụ. Nhi thần tuân chỉ. Làm gì thế này? Ngươi không biết sao, Trấn Vương phủ muốn tổ chức buổi trình diễn thời trang, nghe nói Trấn Vương phi cũng sẽ đến. Lần trước nàng ta đại thắng sứ đoàn ô hợp, rất nhiều người muốn gặp nàng. Chư vị, hôm nay Trấn Vương phủ chúng ta tổ chức buổi trình diễn thời trang, cảm tạ chư vị phụ lão hương thân đã đến ủng hộ. Những lời thừa ta không nói nhiều nữa, hy vọng mọi người xem vui vẻ. Đương nhiên, tất cả y phục trên người người mẫu tiệm chúng ta đều có hàng tương tự. Nếu mọi người thích, có thể đến chỗ thị nữ của ta, Thanh Nhi, đăng ký mua. Tiếp theo, xin mời người mẫu đầu tiên lên sàn. Đẹp quá. Bộ đầu tiên, Băng Tâm Ngọc Hồ. Người mẫu này là ai vậy? Đẹp quá. Đây là Hàn Sương cô nương của Vân Tương Phường. Ngày thường muốn gặp một lần cũng khó, không ngờ Trấn Vương phi lại có thể mời nàng đến làm người mẫu. Bộ y phục này đẹp quá, ta muốn mua. Ta cũng muốn. Được rồi. Tiếp theo, xin mời bộ thứ hai lên sàn. Cái này đẹp quá. Phải đó, đây chẳng phải là Minh Yên cô nương sao? Ngày thường trông nàng ta yếu đuối thế mà, không ngờ mặc bộ y phục này vào, khí thế lại mạnh mẽ như vậy. Bộ y phục này không có một chút hoa văn nào, vải vóc trông cũng trơn bóng mềm mại, vậy mà lại toát ra một khí thế cường giả, thật là kỳ diệu. Minh Yên cô nương vốn yếu đuối cũng có thể mặc được, ta mặc bộ y phục này chắc chắn cũng không tệ. Ta cũng nghĩ vậy. Bộ thứ ba, Bồ đề ánh liễu. Cái này đẹp. Phải đó, cái này đẹp. Nhàn vân dã hạc. Đẹp. Đẹp quá. Tiếp theo, chúng ta hãy mời người mẫu cuối cùng xuất hiện. Thiên thần pháp thuật. Đẹp. Đây là trang phục gì vậy? Phải đó, lần đầu tiên thấy bộ đồ kỳ lạ mà lại vừa mắt thế này. Trang phục này đẹp quá. Cho tôi sao? Thật tuyệt.
Hay lắm. Ta sống từng này tuổi, còn chưa từng thấy chuyện thần kỳ đến vậy. Ta nhất định phải mua một bộ về nghiên cứu. Được, tôi cũng mua. Đi thôi. Đừng vội, tìm ta đăng ký nào. Tôi cũng muốn, đừng chen lấn. Đi vào trong. Vương gia, Vương phi, lần này chúng ta kiếm được 15 vạn lượng. Ta đã nghĩ sẽ kiếm được nhiều tiền, nhưng ta không ngờ lại kiếm được nhiều tiền đến vậy. Vương gia, lần này người thắng chắc rồi. Cái này đều là công lao của nàng. Đúng rồi, ta đã tìm được viên quan áp tải bạc năm đó, là người của Liễu thừa tướng. Vậy chúng ta nên thu lưới rồi. Không ngờ ta phá hỏng y phục của họ, họ lại tổ chức buổi trình diễn thời trang. Xem ra ta đã đánh giá thấp Tam đệ rồi. Vương gia, nghe nói buổi trình diễn thời trang của họ thu lợi không ít. Việc trước mắt chỉ có thể trước tiên tìm hiểu rõ toàn bộ số tiền. Như vậy vương gia mới có thể ứng phó. Yên tâm đi, bản vương đã có sắp xếp. Ngày mai bản vương nhất định sẽ thắng. Nghe ý của vương gia, chẳng lẽ chúng ta có người ở Trấn Vương phủ sao? Hạ sinh, trước giờ ngươi chưa từng hỏi những chuyện này. Hạ sinh chỉ là nhất thời tò mò, mong vương gia thứ tội. Lui xuống đi. Dạ. The film was translated and narrated by M Media. Hạ sinh này chắc chắn có vấn đề. Trấn Vương và Trấn Vương phi lại tổ chức một buổi trình diễn thời trang độc đáo. Ý tưởng kỳ lạ này thật là tuyệt diệu. Phụ hoàng, người không biết đâu, chúng ta suýt nữa bị hại thảm rồi. Ta không biết là kẻ nào không có cơm ăn cũng muốn đập nồi của người khác, cố ý gây khó dễ cho chúng ta. Nhưng may mà bây giờ mọi chuyện đã qua rồi. Lại có chuyện này sao? Đệ muội, muội có biết ai làm không? Ai làm? Đại ca chẳng lẽ không rõ sao? Ta làm sao mà rõ được? Nhưng nghe lời Tam đệ, chẳng lẽ cho rằng ta làm sao? Ai làm? Đại ca hẳn là rõ nhất. Tam đệ, thay vì nói những điều có vẻ đúng nhưng lại sai, chi bằng dùng thực lực để chứng minh. Nếu Tam đệ thua, Tam đệ phải mời ta uống rượu đấy. Đại ca, phụ hoàng còn chưa bắt đầu kiểm kê mà. Tại sao đại ca lại cho rằng chúng ta sẽ thua? Chẳng lẽ đại ca đã làm gì mờ ám sao? Thôi, người một nhà mà ồn ào như vậy, không ra thể thống gì. Hoàng thượng, ngân lượng đã kiểm kê xong, giờ công bố. Lần này ngân lượng nhiều nhất là Trấn Vương. Công công, ông có tính toán nhầm không vậy? Nô tài đã kiểm tra nhiều lần rồi, không thể sai được. Trấn Vương đã nộp trọn vẹn 15 vạn lượng. 15 vạn lượng. Trấn Vương làm tốt lắm. Ngươi nói có lý. Nhưng Lạc Vân Khanh hiện giờ đang nổi tiếng, hành động thiếu suy nghĩ, e là khó mà êm xuôi. Nếu lúc trước nàng ta đã nổi tiếng như vậy, thì lần này chúng ta sẽ khiến nàng ta mất mặt trước bá quan văn võ, thân bại danh liệt. Ý ngươi là Vương phi, người đang làm gì vậy? Có muốn nếm thử không? Cái gì đây? Ngọt quá. Cái này gọi là kem tươi. Ngày mai là sinh thần của mẫu hậu, ta muốn làm bánh kem cho bà, để bà nếm thử. Vương phi, vương gia mời người đến tiền sảnh. Chúng ta đi thôi.
Lạc Vân Khanh, The film was ta xem, translated lần này, and narrated ngươi by còn trốn đi đâu được nữa. Hôm nay là sinh thần mẫu hậu. Nhi thần đặc biệt chuẩn bị cho mẫu hậu một chiếc áo lông cáo. Chiếc áo lông cáo này được làm từ lông bạch cáo trăm năm, khó gặp ở biên quan. Hôm nay Nhi thần dâng lên mẫu hậu, nguyện mẫu hậu Bắc Đường khang thịnh, từ Trúc Hòa Phong. Đoan Vương thật có lòng. Đoan Vương tuy thường xuyên ở biên quan, nhưng luôn nghĩ đến gia đình. Thật tốt. Chăm nết, hiếu đứng đầu. Nếu hắn phẩm hạnh không đoan chính, thì chúng ta cũng sẽ không cho rằng hắn có tư cách kế thừa đại thống. Hoàng hậu, Nhi thần và Yên Nhiên kính dâng hoàng hậu bức tranh Phúc Lộc Thọ, chúc hoàng hậu phúc như Đông Hải, thọ tỷ Nam Sơn. Bức tranh này bổn cung rất thích, nhưng mà sao lại lấy danh nghĩa hai con mà tặng? Chẳng lẽ Trấn Vương phi có dự tính khác? Thưa mẫu hậu, Vân Khanh quả thật có một đại lễ muốn dâng tặng mẫu hậu. Mang lên. Đây là vật gì? Sao còn đốt nến nữa? Chưa từng thấy bao giờ. Hình thù kỳ lạ quá. Trấn Vương phi, đây là vật gì? Vật này gọi là bánh kem, chuyên dùng để chúc mừng sinh nhật. Nay mẫu hậu đang độ xuân sắc, nên Vân Khanh đặc biệt làm 4 tầng. Con bé này lúc nào cũng nghĩ ra nhiều thứ mới lạ. Mẫu hậu thích là tốt rồi. Mẫu hậu, Vân Khanh còn một thỉnh cầu, muốn mời mẫu hậu bước đến trước bánh kem. Được. Trấn Vương phi định làm gì đây? Có chuyện gì sao? Hoàng hậu, vào ngày sinh thần, người đón sinh thần có thể ước nguyện trước bánh kem. Chỉ cần một hơi thổi tắt hết số nến này, mọi nguyện vọng của mẫu hậu đều sẽ thành hiện thực. Thần kỳ vậy sao? Được. Vậy bổn cung sẽ ước. Chúc mừng sinh nhật. Mẫu hậu, sinh thần vui vẻ. Lạc Vân Khanh, ngươi cứ cười đi, nếu không phải đợi đến kiếp sau đấy. Bánh kem này to như vậy, bổn cung một mình ăn không hết. Hay là thế này, lại người mang đến Ngự Thiện Phòng, cắt thành miếng nhỏ để mọi người cùng thưởng thức. Mẫu hậu, hay là để con đi, con sợ bọn hạ nhân không biết cắt lại làm hỏng mất. Vậy cũng được, con đi đi. Đi chuẩn bị đi. Dạ. Phụ hoàng, mẫu hậu, hai người nếm thử xem. Đại ca, thứ này ở biên quan không có đâu, huynh nhất định phải nếm thử. Muội muội, tỷ tỷ biết muội là cao thủ làm bánh ngọt, nếu cái này có gì chưa được, mong muội muội chỉ bảo. Được. Muội muội sao không ăn? Muội vẫn còn hơi no, để lát nữa muội ăn sau. Nàng vất vả rồi. Mọi người ăn bánh đi. Bánh này xốp mềm, ngọt mà không ngấy, ngon lắm. Nhất là lớp màu trắng ở trên, tan ngay trong miệng. Trấn Vương phi, tay nghề thật khéo. Mọi người thích là tốt rồi. Đại ca, sao huynh không ăn? Chẳng lẽ không hợp khẩu vị của huynh sao? Đệ muội thật không dám giấu, bản vương xưa nay không thích đồ ngọt. Lần này e rằng phụ lòng ý tốt của đệ muội rồi. Vậy thì thật đáng tiếc. Như Sương, muội sao vậy Như Sương? Truyền thái y, mau truyền thái y. Liễu Trác phi, hay là chuẩn bị hậu sự đi. Như Sương, kẻ nào to gan như vậy lại dám ra tay trong cung? Mau, nhanh chóng phái người đi tra. Ngươi dựa vào cái gì nói bánh của ta có vấn đề? Mọi người ở đây đều đã ăn bánh, sao họ không sao? Phải đó, chúng ta đều đã ăn bánh, sao lại không có vấn đề gì? Có lẽ là họ ăn ít, độc tính vẫn chưa phát tác. Như Sương ngày thường thích ăn đồ ngọt, cho nên mới tham ăn vài miếng.
Không ngờ lại tự mình đứt đường sống. Phụ hoàng, hung thủ ngay tại hiện trường, xin người làm chủ cho Như Sương. Hoàng thượng, cái bánh này là làm cho hoàng hậu nương nương. Chẳng lẽ nói Trấn Vương phi hạ độc, muốn hại hoàng hậu nương nương sao? Liễu thừa tướng, ngươi đừng ngậm máu phun người. Phụ hoàng, cái bánh này tuyệt đối không có độc. Nếu mọi người vẫn không tin tưởng, có thể mời thái y đến nghiệm thử. Hoàng thượng, tất cả bánh ngọt chỉ có Đoan Vương và Liễu Trác Phi là có độc, còn lại đều không có độc. Sao lại có 2 phần độc? Ta rõ ràng đã. Vừa rồi là Vương phi đi cắt bánh. Chẳng lẽ Vương phi cố ý hạ độc trong bánh của hai người họ? Trấn Vương phi, Trấn Vương phi, ngươi còn gì để nói? Ta đã nói rồi, ta không hạ độc. Vậy ngươi nói ngươi không hạ độc, vậy thì vừa rồi vì sao cứ giục ta ăn bánh? Phụ hoàng, Trấn Vương phi vừa rồi cũng bảo ta ăn bánh. Các đại thần ở đây đều thấy cả. Nếu không phải Nhi thần không thích đồ ngọt, e là Nhi thần đã mất mạng rồi. Còn xin phụ hoàng làm chủ cho ta. Lạc Vân Khanh, ta biết ngày thường ta được vương gia sủng ái, ngươi sinh lòng đố kỵ, ngày thường nhằm vào ta thì thôi, không ngờ ngươi lại độc ác đến vậy. Như Sương đáng thương, âm sai Dương Thác thay ta mà mất. Hôm nay ta Liễu Yên Nhiên nhất định sẽ đòi lại công bằng. Hoàng thượng, Trấn Vương phi sát hại Như Sương, lại còn muốn hãm hại hoàng tử. Tội ác của cô ta giết chồng như núi. Thần biết hoàng thượng muốn để huyết mạch của Trấn Viễn tướng quân được nối dõi, nhưng với tình hình hiện tại, thần nghĩ vẫn nên thỉnh hoàng thượng nhanh chóng quyết đoán, chớ thiên vị. Kính xin hoàng thượng xử lý công minh. Nếu ta muốn hạ độc thì sao lại trắng trợn như vậy, để mọi người biết mục đích của ta? Ai mà biết được, ngươi có phải cố ý làm vậy không? Hoàng thượng, Vương phi nói có lý. Lạc Vân Khanh đã khác xưa rồi. Nếu nàng ấy thật sự muốn ra tay sát hại, chắc chắn sẽ không để bản thân bị liên lụy. Tam đệ, đệ tin tưởng nàng ta như vậy sao? Hay là chuyện này đệ cũng có tham gia? Đại ca, huynh có bằng chứng gì? The film was translated and narrated by M Media. Đại ca, huynh thật sự là chuyện gì cũng có thể lôi vương ra vào. Nhưng lần này hình như huynh thật sự hiểu lầm chúng ta rồi, bởi vì miếng bánh của huynh căn bản không có độc. Lạc Vân Khanh, nàng đừng làm loạn. Ta đã nói rồi, không có độc. Trấn Vương phi, rốt cuộc là chuyện gì vậy? Đưa ta kim châm. Sao lại thế này? Trấn Vương phi, chuyện này là sao vậy? Phụ hoàng, trong lòng đỏ trứng này có chứa một loại chất gọi là lưu hóa vật. Gặp châm bạc tự nhiên sẽ chuyển sang màu đen. Vân Khanh nghĩ đại ca quanh năm ở biên quan rất vất vả, hơn nữa lần này trở về cũng không thường xuyên ở lại, nên Vân Khanh đặc biệt muốn làm chút hương vị mới cho đại ca nếm thử. Không ngờ lại gây ra hiểu lầm lớn như vậy. Đúng là Vân Khanh tự ý làm bừa. Người xem, con bé này làm mọi người một phen hú vía. Thôi, không sao rồi. Khoan đã, cho dù ngươi không hãm hại hoàng tử, nhưng Như Sương đúng là ăn bánh của ngươi mà mất mạng. Đây là sự thật. Chẳng lẽ ngươi còn muốn thoát tội sao? Liễu thừa tướng, ngài là thật sự không biết sự thật, hay là cố ý cùng con gái ngài che giấu sự thật? Sự thật ta thấy chính là như vậy. Mọi người đều thấy rõ. Ngươi vì muốn thoát tội lại muốn cắn ngược lại ta. Là ngươi, nhất định là ngươi. Lạc Vân Khanh, thì ra ngươi mưu mô xảo quyệt, chính là muốn hại ta. Ta mưu mô xảo quyệt hại ngươi, ngươi xứng sao? Còn nữa,
Rốt cuộc Như Sương là do ai hại? Ngươi có ý gì? Thanh Nhi, đưa người lên đây. Hoàng thượng, nô tỳ là nha hoàn ở trấn Vương phủ, làm việc trong phòng bếp, đáng lẽ phải hỗ trợ Vương phi làm bánh ngọt. Nhưng Vương phi thấy nô tỳ có vẻ không khỏe, nên đã cho nô tỳ về nghỉ ngơi. Nô tỳ không dám đi xa, nên đã ngủ gật ở bên ngoài phòng bếp. Không ngờ ngậm máu phun người. Ngươi là do Lạc Vân Khanh tìm đến. Ai biết được có phải đã nhận tiền để vu oan giá họa cho ta hay không? Lạc Vân Khanh, ngươi tưởng rằng chỉ cần tìm một người ra làm chứng là có thể đổi trắng thay đen sao? Ngươi coi những người ở đây đều là kẻ ngu ngốc sao? Đừng vội, chẳng phải vẫn còn một nhân chứng nữa sao? Thái y, chất độc vừa rồi đã kiểm tra ra chưa? Đã kiểm tra ra rồi, là thạch tín. Thạch tín này chỉ cần một chút thôi cũng đủ lấy mạng người. Kẻ hạ độc thật quá tàn nhẫn. Đây quả thật quá tàn nhẫn. Vương trưởng quầy, tiếp tục đi. Khởi bẩm hoàng thượng, tiểu nhân là trưởng quầy của Vinh Tế Dược Đường. 3 ngày trước, tỷ nữ của Liễu Trác Phi đã đến dược đường của chúng tôi mua thạch tín, nói là để diệt chuột. Nhưng thạch tín này độc tính rất mạnh, nên tiểu nhị của tiệm sợ xảy ra chuyện nên đã lén ghi chép lại. Đây là sổ sách của tiệm, kính xin hoàng thượng xem qua. Liễu Trác Phi, ngươi làm chuyện tốt lắm. Sao vậy? Không còn lời nào để chối cãi nữa sao? Vậy là ngươi đã sớm phát hiện ra rồi. Tất cả những chuyện này hôm nay đều là để dẫn ta vào trong. Đúng vậy. Nếu muốn trách thì hãy trách. Ngươi lần này quá phận. Ngươi muốn hại ta, vậy mà lại dám mưu hại đến cả mẫu hậu Lạc Vân Khanh. Tất cả đều là tại ngươi. Tất cả đều là do ngươi hại. Nếu không phải tại ngươi, ta làm sao lại ra nông nỗi này? Chính là ngươi đã cướp đi tất cả những gì đáng lẽ thuộc về ta, thuộc về ngươi. Ngươi có được tất cả những thứ này bằng cách nào trong lòng ngươi không rõ sao? Vì muốn cướp mệnh cách của ta mà ngươi đã hãm hại ta như thế nào? Ngươi muốn ta kể từng chuyện một cho ngươi nghe sao? Ngươi đã biết hết rồi sao? Những gì ta biết còn nhiều hơn thế này nữa. Vương gia, bắt đầu đi. Phụ hoàng, nhi thần có việc muốn tâu. Việc này liên quan đến vụ án tiền giả năm xưa. Vào đi. Phụ hoàng, người này chính là chủ xưởng làm tiền giả năm xưa, cũng chính là tâm phúc của Liễu thừa tướng. Hoàng thượng, tất cả những chuyện này đều là do Liễu thừa tướng sai khiến thần làm. Thần chỉ được chia 2 phần lợi nhuận. Xin hoàng thượng tha mạng. Thừa tướng, thần có mặt. Hoàng thượng, cái đó, hắn ta quả thật là mưu sĩ trong phủ thần, nhưng thần cũng không biết hắn ta mượn danh tiếng của thần ở bên ngoài làm loạn, ngụy tạo ngân lượng. Thần cũng là bị che mắt. Kính xin hoàng thượng minh giám. Liễu thừa tướng thật giỏi ngụy biện. Vậy sự ra đi của cha ta năm đó, ngươi giải thích thế nào? Ta giải thích cái gì? Ta không có, chuyện đó không liên quan gì đến ta. Công công, mang người vào. Phụ hoàng, người này chính là người năm đó đã vận chuyển ngân lượng đưa đến biên cương. Tiết Hạo. Không phải nói Tiết Hạo này bị địch bắt giữ đã lấy mạng rồi sao? Cái này người phải hỏi hắn ta rồi. Hoàng thượng, ngân lượng năm đó là ta tráo đổi, hay cho người Tiết Hạo nói đúng sự thật? Liễu thừa tướng từng hứa với tiểu nhân, chỉ cần ta bằng lòng đem ngân lượng thật đổi thành ngân lượng giả, hắn ta sẽ bảo đảm tiền đồ của ta vô lo. Sau đó Trấn Viễn tướng quân bởi vì ngân lượng giả mua không được lương thảo, toàn quân tử trận. Tiểu nhân trong lòng có lỗi, cho nên mới giả qua đời, muốn mai danh ẩn tích, sống hết quãng đời còn lại. Liễu thừa tướng, người còn có lời gì để nói? Hắn nói hắn là Tiết Hạo, hắn chính là Tiết Hạo. Ai có thể chứng minh thân phận của hắn? Ta có thể chứng minh. Hoàng thượng, năm đó Tiết Hạo vận chuyển ngân lượng là thần tự mình dặn dò, thần sẽ không nhận nhầm. Phụ hoàng, nhân chứng vật chứng đều có, xin phụ hoàng vì cha ta mà minh oan. Phụ hoàng, tội của thừa tướng
nhiều vô kể. Xin phụ hoàng xử lý công minh, trả lại cho thiên hạ bá tánh một công đạo, trả lại cho Trấn Viễn tướng quân một công đạo. Vương gia, tình cảm của chàng dành cho ta đều là giả dối sao? Nàng tưởng bổn vương không biết mục đích nàng tiếp cận bổn vương. Nếu nàng đã chọn cùng cha nàng cấu kết làm bậy, vậy thì nàng không xứng có được tình cảm của bổn vương. Đây là chàng nói. Vậy thì đừng trách ta. Liễu Trác Phi, đừng làm loạn. Liễu Trác Phi, trẫm khuyên ngươi mau buông tay. Đừng quên, cha của ngươi còn trong tay trẫm. Nàng không sao chứ? Chàng quả nhiên vẫn chọn nàng ta. Hay cho ngươi Liễu thừa tướng lại dám ngụy tạo ngân lượng vì mưu cầu tư lợi. Ngươi trì hoãn quân tình, khiến triều ta tổn thất rất nhiều đại tướng. Ngươi tội đáng xử trảm. Còn về nữ nhi của ngươi, Liễu Yên Nhiên, mưu hại tính mạng người khác, vu oan người khác, tội đáng xử trảm. Truyền lệnh xuống, tịch biên gia sản nhà họ Liễu. 3 ngày sau, xử trảm ở Ngọ Môn. Hoàng thượng tha mạng. Áp giải xuống. Hoàng thượng tha mạng. Hoàng thượng, hôm nay đã làm phiền hứng thú của mọi người. Yến tiệc hôm nay đến đây là kết thúc. Mọi người cũng về nghỉ ngơi sớm đi. Đúng rồi, Đoan Vương và Trấn Vương, ngày mai các con vào cung một chuyến. Trẫm có việc muốn giao phó cho các con. Đây là đâu? Đây là đâu hả? Các ngươi là người hay là quỷ? Hoan nghênh kẻ làm điều ác tày trời. Liễu Yên Nhiên tiểu thư đến Âm Tào địa phủ làm khách. Địa phủ? Ta tại sao lại ở đây? Ác hồn Liễu Yên Nhiên ở nhân gian làm điều tàn ác, từ lâu đã khiến trời đất oán hận, lòng người căm phẫn. Bọn ta phụng mệnh Diêm Vương đưa ngươi về địa phủ thẩm vấn. Thẩm vấn? Thẩm vấn cái gì? Liễu Yên Nhiên, trả mạng cho ta. Trả mạng cho ta. Các ngươi đừng tới đây. Đừng tới đây. Ngươi là ai? Tại sao ngươi lại ở đây? Ngươi là ai? Ta và ngươi không thù không oán, tại sao ngươi lại tìm ta? Ngươi không nhớ ta là ai sao? Là ngươi sai người bỏ độc vào ly sữa chua trái cây ta uống. Sữa chua trái cây? Ngươi đã quên rồi sao? Sữa chua trái cây? Sữa chua trái cây gì? Ngươi đang nói bậy bạ gì vậy? Ngươi đừng ngậm máu phun người. Quỷ ở địa phủ là không có bí mật đâu. Ta còn biết ngươi đã lấy mạng tổng cộng 5 mạng người. Ngươi ngậm máu phun người, ta không có. Thăng Đường, tội đồ Liễu Yên Nhiên, ngươi dám lừa gạt bổn quân. Hắc bạch vô thường, kéo ra ngoài. Lấy lưỡi. Dạ. Đừng. Diêm Vương, tôi nghĩ lấy lưỡi đối với độc phụ này quá nhân từ rồi. Tao oan uổng quá. Chúng tôi cũng không thể nhắm mắt. Đừng tới đây. Là ngươi, Liễu Yên Nhiên. Ngươi thật độc ác.
nói sau khi việc thành sẽ cho ta một khoản tiền. Không ngờ ngươi lại diệt khẩu, trả mạng cho ta. Đừng tới đây. Tôi nói là tôi mua chuộc Tào Tiểu Nhị, bảo hắn bỏ độc vào ly sữa chua trái cây của ức điểm băng thành. Là tôi. Chúng tôi với ngươi không thù không oán. Tại sao ngươi lại làm như vậy? Tôi không muốn hại các ngươi. Tôi muốn hại Lạc Vân Khanh. Tôi muốn cho nàng ta thân bại danh liệt, vĩnh viễn không thể ngóc đầu lên được. Tôi xin các ngươi đấy. Các ngươi hãy cầu xin Diêm Vương. Sau này tôi sẽ đốt nhiều tiền giấy cho các ngươi. Thật đó, ta sẽ đốt cho các ngươi rất nhiều tiền giấy. Ta van xin các ngươi. Là ngươi. Bây giờ mới phát hiện ra thì đã muộn rồi. Lạc Vân Khanh, ta phải lấy mạng ngươi. Liễu Yên Nhiên, ngươi thật sự là mất hết lương tâm. Lạc Vân Khanh, sẽ có một ngày ta nhất định sẽ đòi lại tất cả. Còn phải xem ngươi có mạng để hưởng hay không đã. Phủ Doãn đại nhân, hiện tại hung thủ thật sự đã tìm được. Vụ án này cũng nên có kết quả rồi chứ. Vâng, Vương Phi. Tội phạm Liễu Yên Nhiên mưu hại người khác, vẫn không biết hối cải, tội ác tày trời, theo luật phải bị xử tử. Hạn 3 ngày sau xử trảm tại Đông Môn. Tiểu Nhị Tào tuy bị người xúi giục, nhưng cuối cùng đã tỉnh ngộ, đứng ra làm chứng tội ác của Liễu Yên Nhiên, sẽ được giảm nhẹ tội. Sau khi bổn phủ xem xét, sẽ tuyên án sau. Người đâu? Áp giải xuống. Vương gia, các cửa tiệm của hai nhà các ngươi kinh doanh rất tốt, trẫm vẫn luôn theo dõi. Ngươi đuổi thì ta chạy, quả thực đã khơi dậy hứng thú giao dịch của bá tánh. Trẫm hy vọng huynh đệ các ngươi đồng lòng giữ gìn Giang Sơn của chúng ta. Hoàng thượng, số ngân lượng hai vị vương gia kiếm được đều đã kiểm kê xong. Lần kinh doanh cửa tiệm này rất tốt, nhưng Giang Nam Hoài huyện lại xuất hiện thiên tai, lũ lụt vừa mới rút, đang rất cần lương thực cứu trợ. Ta tuyên bố để Trấn Vương đi cứu trợ thiên tai. Đoan Vương, ngươi hỗ trợ Trấn Vương áp tải lương thực cứu trợ. Nhi thần lĩnh chỉ. Huynh nói xem, phụ hoàng có ý gì? Rõ ràng biết huynh và Đoan Vương bất hòa, còn cố ý để hắn đi cùng huynh. Không được. Ta cũng muốn đi. Không được. Đường đến Hoài huyện xa xôi. Hơn nữa, lũ lụt vừa mới rút, đúng là lúc dịch bệnh hoành hành. Muội vẫn nên ở lại kinh thành, sẽ an toàn hơn. Vương gia, ta biết chàng lo lắng cho sự an nguy của ta, nhưng Đoan Vương hắn không dễ đối phó. Ta không yên tâm. Nhưng mà vương gia, ta đã quyết rồi, chàng đừng khuyên ta nữa. Trấn Vương Phi. Cảm ơn Vương Phi. Cảm ơn. Vương gia, Vương Phi, xảy ra chuyện rồi. Tất cả lương thực đều như vậy sao? Trừ vài bao đầu là lương thực, còn lại đều như vậy. Tên Đoan Vương này vậy mà dám giở trò với lương thực cứu trợ. Hèn chi lúc lương thực vừa đến nơi, hắn liền kiếm cớ rời đi. Thật là mưu tính kỹ lưỡng.
Bây giờ lương thực ăn được không còn nhiều nữa. Phải làm sao bây giờ? Lý phó tướng, người lập tức quay về kinh thành, điều thêm lương thực. Bây giờ điều lương e là không kịp rồi. Không, vẫn kịp. Lý phó tướng, người cứ việc quay về, chuyện còn lại cứ giao cho chúng ta. Chúng ta nhất định sẽ gắng gượng đến khi người quay lại. Mặt tướng tuân lệnh. The film was translated and narrated by M Media. Muội có biện pháp rồi sao? Vương gia, chẳng còn nhớ lúc chúng ta đi dọc đường ta đã mua rất nhiều bột mì không? Chính là để phòng ngừa bất trắc. Nhưng từ Hoài huyện đến kinh thành ít nhất cũng phải 10 ngày. Chúng ta làm sao có thể gắng gượng đến lúc đó? Chúng ta có nó mà. Hoài huyện mưa thuận gió hòa, lại trồng nhiều mía, có thể chiết xuất được nhiều đường. Có nó, chúng ta sẽ làm được việc gấp đôi. Ý nàng là bánh quy nén. Thế nào? Rất thành công. Chúng ta chỉ cần đợi thêm 2 ngày nữa, bánh quy nén đã thành hình. Hay lắm. Bẩm vương gia, không ổn rồi, dân chúng trong thành lại náo loạn. Bây giờ đã sắp đến cổng dịch quán rồi. Cái gì? Giao lương thực ra. Giao lương thực ra. Giao lương thực ra. Lũ quan tham, giao lương thực ra, giao lương thực ra. Đừng tưởng dùng vũ lực đàn áp chúng tôi là có thể khiến chúng tôi im miệng. Đúng, một ngày các ngươi không giao lương thực, chúng tôi sẽ không đi. Giao lương thực ra. Đúng, không đi. Giao lương thực ra. Mọi người bình tĩnh lại. Giao lương thực ra. Ta biết 2 ngày nay lương thực cứu trợ đã xảy ra một số vấn đề. Chúng ta đang tìm cách khắc phục. Xin mọi người hãy cho ta thêm chút thời gian. Nhất định sẽ không để mọi người bị đói. Quan lại ăn nói 2 lời. Ai biết các ngươi có tư túi tư lợi hay không? Hôm nay chúng tôi nhất định phải thấy lương thực. Nếu không thấy, chúng tôi sẽ phá hủy dịch quán. Phá hủy dịch quán. Tất cả lui xuống, phá hủy dịch quán. Ta hiểu tâm trạng của mọi người, nhưng những ngày qua chúng ta đã chia hết lương thực của mình cho mọi người rồi. Mong mọi người cho chúng ta thêm 2 ngày nữa. Ta lấy danh nghĩa Trấn Vương đảm bảo, chỉ cần đợi thêm 2 ngày, mọi vấn đề của mọi người đều sẽ được giải quyết. Phải đó, những ngày qua chúng ta ăn đều là lương thực của họ. Hay là chúng ta tin tưởng họ thêm lần nữa đi. Ta đồng ý. Tôi cũng đồng ý. Đi thôi. Thôi, chúng ta về thôi. Thành công rồi. Bánh quy nén đã làm xong. Tốt quá. Người đâu, mau báo cho dân chúng trong thành, bảo họ đến dịch quán nhận lương thực. Dạ. Cảm ơn, lại đây, cầm lấy. Cảm ơn. Cầm cho kỹ nhé. Cảm ơn. Chỉ một miếng nhỏ này có thể ăn được 2 ngày sao? Nếu mọi người không tin, có thể nếm thử, rồi uống thêm chút nước thử xem. Thật kỳ diệu. Tôi chỉ ăn một miếng nhỏ, bỗng nhiên cảm thấy không còn đói nữa. Tôi cũng vậy. Cái này là để làm giảm cơn đói, ăn nhiều sẽ bị khó tiêu. Mọi người nhất định phải chú ý. Còn nữa, gói thuốc trong tay mọi người là để phòng bệnh dịch. Mọi người về nhà nhất định phải uống thuốc. Nếu trong nhà không có chỗ sắc thuốc, có thể báo cho chúng tôi sẽ sắp xếp. Trấn Vương nhất ngôn cửu đỉnh, Trấn Vương phi lại còn chăm sóc chúng tôi như vậy. Mọi người thật sự là ân nhân của Hoài huyện chúng tôi. Đúng vậy, đa tạ ân nhân. Mau đứng dậy. Đứng dậy, đứng dậy đi. Lần này Thánh thượng phái tôi đến cứu trợ thiên tai chính là vì muốn tái thiết Hoài huyện. Không ngờ giữa đường lại xảy ra nhiều trắc trở như vậy. Lần này đáng lẽ tôi phải cảm tạ sự tín nhiệm của mọi người. Ta là Tiêu Thừa Cẩn. Ở đây xin tạ ơn mọi người. Tiêu Thừa Cẩn, quả nhiên ta không nhìn lầm ngươi. Không xong rồi vương gia, Lý phó tướng trên quan đạo đã xảy ra xung đột với Đoan Vương.
Chuyện gì vậy? Vương gia, thuộc hạ vận chuyển lương thực cứu trợ đến đây thì bị Đoan Vương chặn lại kiểm tra. Lương thực vốn tốt đều biến thành cát hết. Đại ca, cùng một thủ đoạn chơi 2 lần, ngươi cũng quá mức rồi đấy. Đệ muội, ý muội là gì? Ý ta là gì? Còn cần ta nói nữa sao? Phụ hoàng bảo ngươi áp tải lương thực cứu trợ, ngươi lại vận chuyển 1 lô lương thực lẫn cát. Xảy ra chuyện thì người lại mất tích, bây giờ lại vừa đúng lúc xuất hiện ở đây. Chuyện cứu trợ thiên tai vốn dĩ là việc của các ngươi. Bổn vương chỉ là đưa lương thực đến sau, rồi ở quanh Hoài huyện quét sạch Liêu Khấu. Nói như vậy, chẳng phải là bổn vương đã bảo vệ các ngươi chu toàn sao? Lương thực là do các ngươi kiểm tra, sao lại xảy ra vấn đề, còn đổ lỗi lên đầu bổn vương nữa? Được. Vậy nếu là chuyện trước đây, không liên quan đến vương gia, hôm nay tại sao lại ngăn Lý phó tướng vào thành? Bản vương thấy có người lén lút đi đường, lo lắng Liêu Khấu sẽ lẻn vào thành quấy rối, nên đặc biệt đến xem. Hơn nữa, hiện giờ tình hình trong Hoài huyện hỗn loạn, đồ đưa vào thành, bản vương đương nhiên phải kiểm tra kỹ lưỡng. Vương gia đã kiểm tra rồi, nhưng lương thực lại không thấy đâu. Sao? Chẳng lẽ lương thực là Liêu Khấu thấy vương gia tự chui xuống đất sao? Lạc Vân Khanh, ngươi. Đại ca, Lý phó tướng lần này vận chuyển lương là có thánh dụ của phụ hoàng. Theo thời gian, lương thực đáng lẽ hôm nay đã được đưa đến Hoài huyện, nay lương thực cứu tế không cánh mà bay. Đại ca nên suy nghĩ kỹ, xem nên giải thích với phụ hoàng thế nào đi. Tam đệ yên tâm, ngày mai bản vương nhất định sẽ tìm được lương thực. Rút. Dạ. Đáng ghét, ta lại bị bọn chúng tính kế rồi. Vương gia, ngài thật sự muốn giao nộp lương thực cứu tế sao? Bản vương làm sao có thể không giao? Nếu không giao, bản vương chẳng phải thành kẻ chủ mưu cướp đoạt lương thực cứu tế sao? Làm sao có thể không giao? Vương gia, nếu đã không thể kháng chỉ một cách công khai, vậy tại sao chúng ta không âm thầm ra tay? Ngươi là nói lần này đường về xa xôi, xung quanh Hoài huyện Liêu Khấu hoành hành. Nếu vợ chồng Trấn Vương bị Liêu Khấu để mắt tới, vậy hậu quả nhẹ thì bị thương, nặng thì cả hai đều bỏ mạng. Đệ muội, đại ca, nhanh vậy đã đưa lương thực đến rồi. Thật xấu hổ, không biết là tên lính vụng về nào lại đem lương thực lẫn với bao cát chống nước, mới gây ra hiểu lầm. Thật xin lỗi. Không sao, tìm được là tốt rồi. Như vậy, nhiệm vụ của chúng ta cũng coi như hoàn thành. Nếu nhiệm vụ đã hoàn thành, vậy ta sẽ về kinh thành trước, chuẩn bị rượu mừng công, chờ hai người trở về. Vậy thì đa tạ đại ca. Đệ muội đừng khách sáo. Chúng ta đi. Tam đệ, đệ muội, kiếp sau gặp lại. Đoan Vương này giờ rời đi, không biết trong lòng đang ấp ủ điều gì. Xem ra chúng ta chỉ có thể tùy cơ ứng biến. Các người đây là? Vương phi, nghe nói hai người sắp đi, chúng tôi đến tiễn. Đây là bánh bao ta tự hấp, Vương phi mang theo trên đường làm lương khô đi. Vương phi, đây là trứng gà nhà ta, rất ngon, người nhất định phải thử. Còn ta nữa. Vương phi tỷ tỷ, đây là bức tranh ta vẽ, tặng cho tỷ và vương gia. Hy vọng tỷ và vương gia có thể trường trường kiều kiều, ân ái bạc đầu. Bức tranh này tuy vẽ rất xấu, nhưng bổn vương rất thích. Bổn vương nhận. Những thứ còn lại các ngươi đều mang về đi. Các ngươi hiện đang tái thiết lại nhà cửa, cần lương thực dồi dào mới là quan trọng nhất. Vương gia nói chí phải.
Tấm chân tình của các ngươi chúng ta đều ghi nhận. Về sau nếu rảnh rỗi, chúng ta sẽ quay lại thăm các ngươi. Đi thôi. Vương gia Vương phi bảo trọng, vương gia Vương phi thượng lộ bình an, bảo trọng. Tạm biệt. The film was translated and narrated by M Media. Tiêu Thừa Cẩn, sao huynh lại ra nông nỗi này? Muội nhìn lại mình xem, muội thì khá khẩm hơn chắc. Mau đưa ta, không đưa. Đưa ta, không đưa, đưa đây, ta không đưa. Ít ra, ta trông cũng đẹp hơn huynh. Các ngươi là ai? Kẻ lấy mạng ngươi. Vương gia. Tiêu Thừa Cẩn, huynh thế nào rồi? Không sao, bọn chúng quá khó đối phó. Lát nữa ta sẽ mở đường máu, muội thừa cơ chạy ra ngoài. Cứ chạy thẳng về phía trước, đừng quay đầu lại. Không được, như vậy quá mạo hiểm. Nếu bọn chúng thật sự là do Đoan Vương phái tới thì nhất định là nhắm vào huynh. Ta không thể bỏ huynh lại. Tiêu Thừa Cẩn, huynh sao rồi? Tiêu Thừa Cẩn, đến lúc bỏ mạng rồi thì đừng lo cho người khác nữa, hãy lo cho chính mình đi. Hạ Sinh, là ngươi, tên phản đồ, tiểu gia ta chưa từng quy phục. Nói gì đến phản bội? Hạ Sinh, sao huynh lại tới đây? Ta nghe nói Đoan Vương muốn ra tay với các ngươi, lo lắng sẽ xảy ra chuyện, nên ta vội vàng đến đây. Mau đưa hắn đi. Đã đến rồi thì đừng hòng ai rời khỏi đây. Hạ Sinh, các ngươi còn nhiệm vụ chưa hoàn thành, không thể bỏ mạng ở đây. Mau đi đi. Vậy huynh thì sao? Huynh sẽ mất mạng đó. Vậy thì tốt quá. Biết đâu ta có thể trở về hiện thực. Ta không chống đỡ được bao lâu nữa. Mau đi đi. Ta không thể bỏ huynh lại. Đàn bà đúng là phiền phức. Trấn Vương điện hạ, mau đưa nàng đi. Mau đi, nếu không hắn sẽ ra đi vô ích. Đi, mau đi đi. Hạ Sinh, mau đi đi. Nhất định phải hoàn thành mục tiêu của chúng ta. Tiêu Thừa Cẩn, huynh sao rồi? Tiêu Thừa Cẩn, huynh đừng làm ta sợ. Thân thể ta không ổn rồi, chỉ có thể bảo vệ muội đến đây thôi. Không, huynh phải sống. Lạc Vân Khanh, có một câu ta vẫn luôn muốn nói với muội. Huynh đừng nói nữa. Huynh đừng nói, giữ sức đi. Đợi Lý Phó tướng đến, chúng ta sẽ được cứu. Nhưng ta sợ ta không nói, ta sẽ không còn cơ hội nữa. Lạc Vân Khanh, ta thích muội. Ta thật sự thích muội. Ta rất thích muội. Tiêu Thừa Cẩn, ta chưa bao giờ nghĩ tới sẽ động lòng với một người trong chuyện. Huynh mất rồi, ta phải làm sao đây? Tiêu Thừa Cẩn. Thái y, Vương gia hiện giờ thế nào rồi? Thần cũng không rõ. Theo lý mà nói 10 ngày đã đủ rồi. Tỉnh rồi. Vương gia tỉnh rồi. Vương gia, huynh cảm thấy thế nào? Các ngươi là Thái y. Vương gia đây là làm sao vậy? Cơ thể của vương gia rõ ràng đã không còn gì đáng ngại nữa. Chẳng lẽ là vết thương trên đầu? Xin Vương phi cho phép thần về Thái y viện. Triệu tập đồng lưu cùng nhau trần trị cho vương gia. Mau đi. Vương gia, chàng thật sự không nhận ra ta sao? Không nhận ra? Ngươi là ai? Ngươi
Các ngươi lui xuống trước đi. Dạ. Vương gia, chàng thật sự không sao chứ? Vừa rồi hơi choáng váng, giờ thì ổn rồi. Vậy thì tốt. Phụ hoàng ngã bệnh rồi, huynh không thể xảy ra chuyện gì nữa. Phụ hoàng làm sao vậy? Phụ hoàng biết huynh gặp chuyện liền tức giận ngã bệnh, nhưng giờ đã không còn gì đáng ngại. Vậy thì tốt. Đúng rồi, đại ca ta thế nào rồi? Đại ca huynh trong thời gian đó đã đến thăm huynh vài lần. Phụ hoàng còn tưởng hai người là huynh đệ tốt. Lần này hắn làm thật sự quá đáng. Ta thấy chúng ta phải nghĩ cách một lần đánh bại hắn để trừ hậu họa. Vương gia muốn làm thế nào? Cái gì? Trí lực của Trấn Vương hiện tại giống như trẻ nhỏ. Tâu hoàng thượng, đây là do thần và các đồng liêu ở Thái Y viện thấy tận mắt. Vương gia hiện tại chỉ nhận ra Trấn Vương phi, những người khác đều không thể đến gần. Ngôn hành cử chỉ giống như trẻ nhỏ. Vi thần đoán chừng nhất định là vương gia va chạm vào đầu gây ra. Có cách nào chữa trị không? Thần đã xem nhiều sách cổ, hiện tại vẫn chưa tìm được phương pháp hữu hiệu. Trẫm không quản các ngươi dùng cách gì, nhất định phải chữa khỏi cho Trấn Vương. Thần tuân chỉ. Cái gì? Trấn Vương ngốc rồi. Người thuộc hạ phái đi tận mắt chứng kiến. Trấn Vương vừa thấy người liền trốn sau lưng Trấn Vương phi, ngay cả Thái Y cũng bó tay. Thật là trời giúp ta. Nay triều thần đang hối thúc phụ hoàng lập chữ quân, xem ra tam đệ của ta không có duyên với ngôi thái tử rồi. Vậy Yên Nhiên xin chúc mừng vương gia, lại gần mục tiêu thêm một bước. Đó cũng là nhờ kế của nàng. Giờ ta nóng lòng muốn biết ngày mai các đại thần sẽ có phản ứng gì. Hoàng thượng, việc lập chữ quân vẫn chưa quyết. Hiện nay tình trạng của Trấn Vương không khả quan, xin hoàng thượng sớm ra quyết định. Đúng vậy, hoàng thượng, gần đây thiên tai liên tiếp xảy ra. Các nước biên cương cũng luôn âm thầm dòm ngó, cần sớm lập chữ quân để an dân, ổn định quân tâm. Hai vị nói sai rồi. Hoàng thượng đang ở thời kỳ thịnh trị, việc lập chữ quân hà tất gì phải vội vàng. Chúng thần đã dâng sớ xin lập chữ quân trước đây. Hoàng thượng khó quyết, chẳng qua là vì muốn chọn ra người thích hợp nhất giữa Trấn Vương và Đoan Vương. Nay Trấn Vương trí lực bị tổn hại, tuyệt nhiên không thể gánh vác trọng trách. Trấn Vương chỉ là tạm thời bị thương, sao các vị biết ngài ấy sẽ không hồi phục? Hồi phục? Bao giờ mới hồi phục? Thái y đã nói không hoàn toàn chắc chắn có thể chữa khỏi bệnh cho Trấn Vương. Chẳng lẽ trước đó chúng ta cứ để ngôi vị chữ quân bỏ trống như vậy sao? Hay là Viên đại nhân cho rằng ngôi vị chữ quân ngoài Trấn Vương ra không ai có thể ngồi vào? Hoàng thượng, thần không có ý đó. Thần chỉ thấy Trấn Vương vừa mới bị thương, các đại nhân khác đã vội vàng đòi lập chữ quân, thật khiến người ta phải nghi ngờ động cơ. Chúng thần chỉ bàn việc công. Viên đại nhân nghi ngờ chúng thần, vậy xin hãy đưa ra bằng chứng. Ngươi đủ rồi. Trấn Vương đột ngột mắc bệnh, việc này để sau bàn lại. Hoàng thượng, ngôi vị chữ quân liên quan đến quốc thể, không thể chậm trễ. Xin hoàng thượng sớm ra quyết định. Vậy Ái Khanh cho rằng ai là người thích hợp nhất? Đương nhiên là Đoan Vương. Đoan Vương không chỉ có chiến công hiển hách, mà hơn nữa còn hoàn thành xuất sắc những khảo nghiệm mà hoàng thượng đặt ra trước đó, là người thích hợp nhất để trở thành thái tử. Phải đó, hoàng thượng. Trấn Vương tuy cũng là người có tài trị quốc, nhưng giờ ngài ấy như vậy thì làm sao có thể ngồi vững ở Đông Cung, trưởng quản xã tắc? Chuyện này cho ta vào. Bên ngoài ai đang ồn ào vậy? Hoàng thượng, Trấn Vương phi nhất quyết xông vào cung, nói là muốn đòi lại công bằng cho chồng, cho nàng ấy vào. Truyền Trấn Vương phi vào điện. Phụ hoàng, Vân Khanh muốn cáo trạng Đoan Vương ở Hoài huyện khi đó tham ô lương thực cứu tế, hại vợ chồng chúng thần, suýt nữa không thể hoàn thành hoàng mệnh. Khi chúng thần hồi thành, phái người truy sát chúng thần, may mắn vợ chồng chúng thần mạng lớn, mới thoát được một kiếp nạn. Mong phụ hoàng làm chủ cho chúng thần. Trấn Vương phi, ngươi nói lời này có bằng chứng không? Phụ hoàng còn nhớ không? Lý phó tướng khi hồi thành điều lương đặc biệt xin ngài một thủ dụ. Đương nhiên nhớ. Chẳng lẽ trong này có huyền cơ gì sao? Kỳ thực Lý phó tướng chưa từng thật sự đi điều lương, mà là kéo một xe cát trở về Hoài huyện. Phụ hoàng, lương thực ngày đó Đoan Vương đưa đến Hoài huyện chỉ có một phần dùng được, còn lại đều trộn lẫn cát. Thần và vương gia nghi ngờ Đoan Vương giăng bẫy chúng thần,
cho nên mới bảo Lý Phó Tướng diễn một màn kịch như vậy. Không ngờ, cuối cùng thật sự có thể lấy ra được lương thực của Đoan Vương. Chuyện này, Lý Phó Tướng và binh lính dưới trướng hắn đều có thể làm chứng. Lý Phó Tướng, Trấn Vương Phi nói, có phải sự thật không? Hồi Hoàng thượng, Mạt tướng nguyện lấy tính mạng đảm bảo Vương Phi nói từng câu đều đúng sự thật. Hơn nữa từ kinh thành trên đường về Hoài huyện, Đoan Vương còn cho người lục soát đội ngũ của Mạt tướng. Hai người các ngươi đứng dậy đi. Người đâu? Truyền Đoan Vương vào điện. Nhi thần tham kiến phụ hoàng. Phụ hoàng, chuyện lương thực cứu tế quả thực là lỗi của Nhi thần. Nhi thần tự cho là sẽ không làm kém hơn tam đệ, cho nên nhất thời bị che mờ tâm trí. Chuyện này, cho dù là Lý Phó Tướng không có quay lại điều lương, Nhi thần cũng sẽ đem lương thực tận tay đưa đến tay bá tánh. Dù sao phụ hoàng thường nói, nhất định phải lấy dân làm trọng, quân làm nhẹ. Nhi thần dù tư dục có nặng nề hơn nữa cũng sẽ không làm ra chuyện bất phân thị phi như thế này. Nếu Đoan Vương đã phân biệt phải trái, sao lại đem ân oán cá nhân đặt lên trên sự an nguy của bá tánh chứ? Đệ muội, quả thực là ta làm không đúng. Phụ hoàng, dù người có trách phạt như thế nào, Nhi thần tuyệt không oán hận. Thôi được rồi, chuyện lương thực cứu tế trẫm tự nhiên sẽ điều tra rõ. Trẫm bây giờ muốn biết, Trấn Vương Phi nói người phái người truy sát bọn họ, có phải sự thật không? Phụ hoàng, Nhi thần oan uổng. Nhi thần chỉ muốn cùng tam đệ phân cao thấp, tuyệt đối sẽ không làm chuyện huynh đệ tương tàn. Chắc hẳn chuyện này là do bọn Lưu Khấu quanh đây gây ra. Nhưng ta và Vương gia khi ở Hoài huyện, chính miệng Đoan Vương từng nói đã dẹp sạch bọn Lưu Khấu quanh vùng rồi. Thiên tai vừa dứt, lòng dân chưa yên, chắc chắn bọn Lưu Khấu quanh đây sẽ thừa cơ nổi loạn. Đệ muội, chẳng lẽ muội nghĩ số quân ta mang theo có thể quét sạch toàn bộ Lưu Khấu sao? Nếu Đoan Vương đã khăng khăng là do Lưu Khấu gây ra, vậy thì mời Lý Phó Tướng mang tên áo đen hôm đó lên đây. Mang người lên. Ký hiệu này hẳn mọi người đều nhận ra, đây chẳng phải Đồ Đằng Hổ kỵ quân của Đoan Vương sao? Sao lại? Phụ hoàng, cả nước này ai ai cũng biết Đồ Đằng Hổ kỵ quân của Nhi thần. Nếu có kẻ cố tình muốn làm giả, cũng không phải là không thể. Đoan Vương thật khéo ăn nói. Nếu Đồ Đằng có thể làm giả, vậy tín vật trong quân của ngươi chắc không thể làm giả được chứ? Ý ngươi là sao? Mang lên đây. Bệ hạ. Hạ sinh, dâng lệnh bài lên. Bệ hạ, thuộc hạ là Hạ sinh, là quân sư của Đoan Vương. Trước giờ vẫn luôn ở bên cạnh Đoan Vương. Khi ở Hoài huyện, thuộc hạ nghe thấy Đoan Vương âm mưu. Ngươi muốn mưu hại Trấn Vương điện hạ. Ban đầu thuộc hạ cũng không muốn xen vào việc của người khác, nhưng gần đây luôn ăn ngủ không yên, nên quyết định nói ra sự thật để trả lại công bằng cho Trấn Vương. Kính xin bệ hạ minh xét. Đoan Vương, ngươi còn gì để nói? Phụ hoàng, nhất định là bọn chúng cấu kết với nhau hãm hại Nhi thần. Phụ hoàng, ngươi đừng để bọn chúng che mờ tâm trí. Hỗn xược, ngươi thật sự cho rằng trẫm giả lú lẫn rồi sao? Không nhận ra lệnh bài này là vật trong quân của ngươi sao? Trẫm dạy dỗ ngươi phải huynh đệ đồng lòng, nào ngờ ngươi vì tư lợi lại ra tay với huynh đệ mình. Phụ hoàng, tam đệ hiện giờ thần trí không tỉnh táo, Lạc Vân Khanh lại thừa cơ gây sóng gió, thật đáng tội. Phụ hoàng, Vương gia hiện giờ như đứa trẻ. Vân Khanh sao còn tâm trí hãm hại người khác chứ? Hôm nay Vân Khanh chỉ muốn đòi lại công bằng. Nếu phụ hoàng không tin, Vân Khanh nguyện ra đi để chứng minh. Mau ngăn nàng lại. Ta nói Vương Phi, người làm gì vậy? Xin phụ hoàng làm chủ cho chúng con. Trấn Vương Phi, mau đứng dậy. Trẫm hôm nay nhất định sẽ làm chủ cho ngươi. Đoan Vương nắm giữ binh quyền tự chuyên, tàn hại huynh đệ, sau đó còn không biết hối cải, muôn vàn tội ác, khó mà trốn tránh tội lỗi. Trẫm sẽ thu hồi binh quyền của ngươi, trở về phủ đóng cửa tự kiểm điểm đi. Phụ hoàng, con tạ phụ hoàng. Màn kịch vừa rồi của ngươi thật sự quá hay. Ta thật sự cảm thấy giải ót ta nợ ngươi một tượng vàng. Lần này thật may là có ngươi, nếu không có ngươi ta thật sự không nắm chắc có thể lật đổ hắn. Vậy thì ngươi phải cản tạ Lý Phó Tướng cho tốt. Hôm đó nếu không có hắn cứu ta, ta bây giờ e rằng đã mất mạng rồi. Đến lúc đó ngươi còn phải từ dưới đó gọi hồn ta lên làm chứng cho ngươi. Các ngươi đã về rồi, thế nào rồi? Binh quyền của Đoan Vương đã bị phụ hoàng thu hồi toàn bộ, bây giờ đang úp mặt vào tường tự kiểm điểm.
Vậy thì tốt. Hy vọng lần này hắn thật lòng hối cải. Hối cải? Loại người như hắn, ngươi còn mong hắn hối cải sao? Vậy ta còn... Ngươi véo ta làm gì? Ngày tốt như vậy, có thể nói chút lời may mắn không? Được rồi, ta không biết nói chuyện. Vậy ta đi đây. Cứ ở cùng người yêu trong chuyện của ngươi, mà sống cho tốt đi. Vân Khanh, người yêu trong chuyện là có ý gì? Lần này ta lại thua trong tay Lạc Vân Khanh. Thật đáng ghét. Vương gia bớt giận. Hiện giờ Trấn Vương ngốc nghếch. Cho dù Lạc Vân Khanh có bản lĩnh đến đâu, nàng ta cũng không có cách nào để Trấn Vương trở thành thái tử. Hoàng thượng sớm muộn gì cũng sẽ thả ngài ra. Ta vừa nhận được tin, Phụ Hoàng đã phái người đến đất phong của nhị hoàng tử. Ta tin rằng không bao lâu nữa nhị đệ sẽ trở về đô thành. Hoàng thượng đây là định bỏ con tốt này, chọn con tốt khác. Vậy Vương gia người, nếu hắn chưa từng quan tâm đến ta, thì tại sao ta phải quan tâm đến tình phụ tử của chúng ta? Truyền lệnh của ta, tập hợp tất cả binh mã trong thành, chờ hiệu lệnh của ta. Vương gia đây là muốn bức cung sao? Sự việc là như vậy. Ta và Hạ Sinh đều không thuộc về nơi này. Chúng ta cuối cùng cũng phải quay về. Vì vậy, muội chỉ là vì muốn giữ lại phượng mệnh cách trên người muội mới cùng Liễu Yên Nhiên đấu đá kịch liệt như vậy. Còn bổn vương chỉ là công cụ để muội trở về hiện thực. Không phải như vậy. Nếu ta nói ta thích hắn, e là cả đời này cũng không thể quay về được nữa. Lạc Vân Khanh trước kia đâu rồi? Ta không biết. Chắc là thật sự đã bị Liễu Yên Nhiên hại rồi. Nếu ta trở thành thái tử, muội có thể đừng rời đi không? Ta... Đã là lúc nào rồi? Các ngươi còn ở đây mà tình trạng ý thiếp sao? Có chuyện gì vậy? Cấp dưới của ta báo rằng Đoan Vương định bức vua thoái vị. Cái gì? Vương phi, Hoàng thượng cho mời người vào cung một chuyến. Thánh chỉ của Phụ Hoàng vẫn luôn do Lưu Công Công truyền đạt. Hôm nay sao không thấy Lưu Công Công đâu? Hoàng thượng long thể bất an. Lưu Công Công đang hầu bệnh, vì vậy sai nô tài đến truyền. Bệnh thì cần tĩnh dưỡng nhất. Không biết giờ này Phụ Hoàng gấp gáp gọi vào cung là có chuyện gì? Chuyện này nô tài chỉ phụ trách truyền thánh chỉ, còn lại thì không rõ. Vương phi vẫn nên vào cung xem sao. Vương phi tỷ tỷ, ta cũng muốn đi. Vương gia ngoan nào. Phụ Hoàng bệnh rồi, ta phải vào cung thăm người. Huynh cứ ở nhà ngoan ngoãn đợi ta về. Buổi tối ta nhất định sẽ mang bánh đường mà huynh thích nhất về cho huynh. Thật sao? Đương nhiên rồi, ta khi nào lừa huynh chứ? Thanh Nhi, chăm sóc Vương gia cho tốt. Vâng, công công. Chúng ta đi thôi. Vương phi tỷ tỷ, vậy ta đợi tỷ về. Thanh Nhi, có. Mang lệnh bài này đưa cho Viên đại nhân ở bộ binh, bảo ông ấy đến gặp ta. Vâng. Không phải nói Phụ Hoàng muốn gặp ta sao? Người đâu? Người vậy mà vẫn còn sống. Người vẫn còn sống. Ta sao có thể bỏ mạng được? Xem ra không phải Phụ Hoàng muốn gặp ta, là ngươi và Đoan Vương muốn gặp ta. Đoan Vương đâu? Chỉ có mình ngươi thôi sao? Đoan Vương tự có việc của hắn phải làm, ai mà thèm để ý đến ngươi chứ? Chẳng lẽ... Phụ Hoàng, các ngươi đã làm gì Phụ Hoàng? Thay vì lo lắng cho người khác, chi bằng lo lắng cho chính mình đi. Lạc Vân Khanh, ngươi nói xem, ngươi có thể đỡ được mấy kiếm của ta? Đồ điên. Liễu Yên Nhiên, các ngươi đây là mưu phản. Mưu phản. Chỉ cần ta đoạt được mệnh cách Phượng Hoàng, ngôi vị hoàng hậu do thiên mệnh định sẵn sẽ là của ta. Đến lúc đó ai còn dám nói ta mưu phản nữa. Ta nói cho ngươi biết, mệnh cách cướp được thì thiên mệnh sẽ không thừa nhận đâu. Ngươi hãy từ bỏ ý định đó đi. Thiên mệnh có thừa nhận hay không, chỉ có thử mới biết được. Tiếc thật, ngươi không được thấy rồi. Sao lại thế này? Là ngươi giở trò, bây giờ mới phát hiện thì đã muộn rồi. Ta đã đốt nhuyễn cốt tán trong đại điện này rồi. Hôm nay ngươi đừng hòng chạy thoát. Ngày này năm sau chính là ngày giỗ của ngươi. Vậy thì phải xem ngươi có bản lĩnh đó không. Ngươi tưởng ta không phòng bị sao? Còn ngây ra đó làm gì? Lấy mạng cô ta mau. Lạc Vân Khanh, hôm nay ngươi chắc chắn phải bỏ mạng. Thuộc hạ đến muộn,
khiến Vương Phi kinh sợ rồi. Lý phó tướng, Lạc Vân Khanh, người cuối cùng cũng đến. Vương gia thế nào rồi? Mọi thứ đã sắp xếp ổn thỏa. Mời Vương Phi đi cùng thuộc hạ rời khỏi đây. Được. Liễu Yên Nhiên, hôm nay ta tạm tha cho ngươi. Nợ giữa chúng ta sau này sẽ tính sổ. Lạc Vân Khanh. The film was translated and narrated by M Media. Phượng Hoàng này, vậy mà có thể cứu mạng ta. Gieo gió gặt bão. Đi thôi. Đi gặp vương gia. Phụ hoàng, ta cho người một cơ hội cuối cùng. Ngọc tỷ ở đâu? Nghịch tử, chậm lúc trước không nên mềm lòng với ngươi. Mềm lòng? Người khi nào đã từng mềm lòng với ta? Người để Lạc Vân Khanh và Liễu Yên Nhiên đều gả cho tam đệ, chẳng phải là vì muốn dọn đường cho hắn lên ngôi sao? Còn giả vờ sắp xếp tỉ thí gì đó. Ngôi vị thái tử này, người căn bản chưa từng nghĩ đến ta. Nếu đã vậy thì ta còn cần gì phải quan tâm tình nghĩa cha con giữa chúng ta? Nói, Ngọc tỷ ở đâu? Đoan Vương, nếu ngươi bây giờ dừng tay, trẫm sẽ coi như không có chuyện gì xảy ra. Trẫm sẽ xử nhẹ cho ngươi. Nếu ngươi vẫn ngoan cố, trẫm cũng không cứu được ngươi. Xử nhẹ? Nói thật cho ngươi biết, toàn bộ hoàng cung đều đã bị ta khống chế. Lạc Vân Khanh cũng đã bị ta lừa vào cung. Hiện tại đã bị ta lấy mạng rồi. Trấn Vương phủ chỉ còn tên tam đệ ngốc nghếch kia thôi. Người nghĩ tam đệ của ta, hắn sẽ đến cứu người sao? Vì sao không thể? Ngươi khỏe rồi sao? Lạc Vân Khanh, ngươi vẫn còn sống. Muốn ta đi đời thì cũng là ngươi đi đời trước. Ta còn muốn sống lâu trăm tuổi. Được lắm. Các ngươi cấu kết với nhau bày mưu hãm hại ta. Nếu không phải ngươi nhiều lần hãm hại ta thì ta cần gì phải làm vậy? Tiêu Thừa Húc, nợ nần giữa chúng ta nên tính toán cho rõ ràng. Tốt lắm. Vậy thì đừng trách ta không khách khí. Người đâu? Bắt bọn chúng lại cho ta. Không nghe thấy lời bản vương sao? Bắt bọn chúng lại cho ta. Bắt Đoan Vương lại. Đừng ai động đậy. Ai dám động, ta sẽ lấy mạng hắn. Hoàng Nhi, bây giờ con dừng tay. Vẫn còn kịp. Không được nhúc nhích. Tiêu Thừa Húc, con lấy mạng cha. Người điên rồi. Cha sao? Trong lòng hắn căn bản không có ta. Trong lòng hắn chỉ có ngươi. Nếu hôm nay ta lấy mạng hắn, ngươi có áy náy cả đời không? Ngọc tỷ ở chỗ ta. Tiêu Thừa Húc, ngươi không phải muốn Ngọc tỷ sao? Đưa Ngọc tỷ cho ta. Ngươi thả người trước đi. Như vậy đi, chúng ta một bên giao người, một bên giao Ngọc tỷ. Thế nào? Được, nhất ngôn ký xuất. Không được. The film was translated and narrated by M Media. Vương gia động thủ. Dạ. Hoàng Nhi, ta không cam lòng. Phụng Thiên Thừa Vận, Hoàng đế chiếu viết, trẫm kế vị đến nay đã được 23 năm có lẽ. Từ khi kế vị đến nay, ngày đêm lo việc nước,
không dám có chút lơ là. Nay có tam hoàng tử Trấn Vương Thừa Cẩn, tài đức vẹn toàn, nhân trí vô song. Trên được trời cao phù hộ, dưới được bá tánh ủng hộ. Trẫm nay truyền ngôi cho hắn, mong hắn luôn ghi nhớ, trọng trách mưu cầu hạnh phúc cho dân, trở thành minh quân yêu nước. Khương Thử. Ngô hoàng vạn tuế, vạn tuế, vạn vạn tuế. Đi thôi. Lạc Vân Khanh, lần này hẳn là vĩnh biệt rồi. Đi thôi. Muội. Hạ Sinh đâu? Hắn đi rồi. Vậy muội? Tiêu Thừa Cẩn, nếu ta nói ta không đi nữa, thế giới này còn chỗ cho ta không? Ngôi vị hoàng hậu Thiên Việt quốc thế nào? Một vợ một chồng, vĩnh viễn không phụ bạc. Một vợ một chồng, vĩnh viễn không phụ bạc. Báo cáo vương gia, vương phi lại hách rồi.